standards and what is in the standards. That's the main part of it. There's not very much on obtaining certification. I think NASA is doing a lot of that. Okay. Bấm cho thầy đang hot phải không Thái? Chưa. Thầy share màn hình được mà. Không, bấm hot đi, đặng bắt đầu bấm cái livestream. Livestream first. Sẽ bấm hot dùm đi, đặng thầy bấm livestream đó. Rồi. You are in Canberra, are you, Tony? That's right, yeah. Been here for a while. Pretty muggy, actually. Threatening to rain. So it's been pretty wet so far the last couple of months, which is good. It's almost back to normal spring rainfall for us. Yeah. Hot cho thầy, bấm là câu hot cho thầy. Yeah. It's cold and wet here. Oh, is it? You in Gibson? Yes. Okay, I think time to start now at 7:00 p.m. Canberra and 3:00 in Hanoi, Vietnam. And welcome to Tony, the speaker for the session today's. And welcome to our formal and informal participants because we finally we selected the formal participant and to join the Zoom, and for the informal participant they will watch on the YouTube channel at the same time. And welcome to Tony. We would like to thank your support and your willingness to share the Mekong Organic training program on the issue of economic, regulatory, and governance aspect of organic food production and trade. Thank you. And there are over 200 participants on the list. And I leave the Zoom for you. Today, Tony will divide it into 3 sessions. One session, and then we stop for questions and discussion, and then we move to the next session. And we stop for question and discussion. We change a little bit about the discussion for today. That's I translate in Vietnamese a little bit and then go for you. Cảm ơn anh Tony. Như bữa nay, cảm ơn chúng ta đã chọn được cái danh sách thành viên dự chính thức cũng như phi chính thức dự thính qua livestream. Thì hôm nay Mekong Organics rất là vui được anh Tony, anh sẵn sàng chia sẻ với chúng ta cái khía cạnh về kinh tế, khía cạnh về quản lý cũng như quản trị và quy định về thực phẩm và thương mại cái thực phẩm hữu cơ. Xin mời anh Tony. Tony, it's your for you, Tony. Thank you. Okay,
Thanks, Ken, and hello, everyone. Thanks very much for having me along to talk about the economics and regulatory aspects of organic food production. The objectives really for today are about, I guess, understanding what the economics that backs up conventional food production and what the implications are for organics as a result of that. So by understanding that, it helps us to argue with government about in respect of different policies that might support organic farming. Thì xin chào các bạn, thì cảm ơn tiến sĩ Kiền cũng như Mekong Organics đã mời tôi chia sẻ cái chủ đề hôm nay. Thì hôm nay chúng tôi sẽ cho các bạn biết về các khía cạnh quản lý, quản trị, rồi kinh tế và quy định về nông nghiệp hữu cơ, lợi ích của nông nghiệp hữu cơ vân vân, để cho các bạn có thể đàm phán hoặc tranh luận với chính phủ hoặc là nhà nước để đưa ra những chính sách để ủng hộ và phát triển cái lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ. So we're going to talk about four things. One is market economics. What is it? But most importantly, when does it fail? The second issue will be, what can economics tell us about sustainability? And then we'll talk a little bit about information and the economics underpinning that. And then finally, we'll talk a little bit about the economics of organic farming. Thì hôm nay anh Tony sẽ chia sẻ với chúng ta bốn cái chủ đề quan trọng, 4 chủ đề chính. Thì đầu tiên là chủ đề kinh tế thị trường, đặc biệt là khi trong cái điều kiện nào thì cái thị trường nó thất bại. Việc thứ hai thì Anthony sẽ nói cái góc độ kinh tế để giải thích vấn đề tính bền vững. Chủ đề thứ ba thì anh sẽ chia sẻ những các loại thông tin từ cái nền tảng của kinh tế học. Và cuối cùng thì anh Tony sẽ chia sẻ chúng ta cái khía cạnh kinh tế của sản xuất nông nghiệp hữu cơ. Okay, next slide. Yep, and again, so first bit we're going to talk about market economics. Đầu tiên thì tôi sẽ nói về cái kinh tế thị trường. Tại sao là nó khi nào thì nó thất bại. Okay, next slide. Okay, so the free market economics has been the predominant economic orthodoxy across most nations pretty much for the last century or so. Thì các bạn biết là kinh tế thị trường là một cái gọi là thị trường tự do, là một cái sự thống trị khắp toàn thế giới, mà đặc biệt là nó xuất hiện ở nhiều quốc gia ở trong một thế kỷ vừa qua. There's been lots of experiments in different types of economies, mostly planned economies, but typically they haven't really worked very well, with a few exceptions. And we typically think about wartime economies or economies that are recovering from a great disruption is when planned economies are a good method or a good orthodoxy. But mostly the accepted wisdom is that the free market is better than planned economies. Tóm lại thì ông Tony cũng cho chúng ta biết một số cái gọi là chứng minh cho thấy là cái nền kinh tế mà mang tính chất quy hoạch á, thì hầu hết là thất bại, trừ ra một số trường hợp ngoại lệ. Nhưng mà tóm lại thì kinh tế thị trường nó có cái cơ hội thành công hơn là những cái nền kinh tế tập trung kế hoạch. Next. Okay, it's important to understand that market economics is not perfect. It just happens to be the best economic system so far developed.
Thì các bạn thấy là kinh tế thị trường Recording stopped. Kinh tế thị trường thì nó cũng không phải là Recording in progress. là hoàn hảo đâu các bạn, cũng có một số cái bất lợi của nó. The main reason for the prevalence of free market economics is that under strict assumptions, society well-being is optimized by competitive markets. Một cái lý do quan trọng đó là một cái giả định rất là nghiêm ngặt của kinh tế thị trường, đó là cái nhân loại cũng như cái phúc lợi đã được gọi là tối ưu hóa bởi cái thị trường cạnh tranh, có tính cạnh tranh. There's generally no better way to ensure the consumer preferences are fulfilled. Đó là cái mà go on Ken. đảm bảo cái sở thích cũng như lựa chọn của người tiêu dùng là để đạt được, đó là cái kinh tế thị trường. Resources are also allocated in the most efficient way, both within individual industries, but also importantly between different industries. Thì cũng như kinh tế thị trường, nó trong đó cái tài nguyên nó được phân bố một cách là hiệu quả nhất trong cả cái lĩnh vực riêng biệt và cũng như trong các cái lĩnh vực ngành nghề khác nhau. And we often talk about the price mechanism because prices in the competitive model plays the key role in informing consumers what to buy and informing firms what to sell. Đặc biệt là khi nói kinh tế thị trường, giá là cái chìa khóa quyết định đến việc thông tin cái người tiêu dùng là nên mua cái gì, cũng như là để các doanh nghiệp nên bán cái gì. But that's all in an ideal world, okay? And it's very important to understand that there are strict assumptions underpinning that competitive model. Như các bạn thấy đó thì nghĩ là nó hoàn hảo. Tuy nhiên thì cái thị trường nó vẫn thất bại bởi vì những cái giả định nghiêm ngặt đó cho cái việc cạnh tranh hoàn hảo đó, nó ít khi nào xuất hiện ở trong bất cứ cái thị trường. And as we go through these assumptions, it's important just to have in your own mind all of the reasons why it never holds. It's very hard to think of individual markets where these assumptions always hold. Thì cũng như không phải bất cứ thị trường nào mà nó được đáp ứng cũng như được giữ được cái tính assumption đó. And for the perfect competition model to hold, every single one of these conditions must hold as well. Thì I lost your. In order for the perfect competition model to work, then every single one of these 8 conditions must also hold. Thì để mà cho cái kinh tế mà thị trường cạnh tranh hoàn hảo nó làm việc mà hiệu quả đó, thì tất cả các cái điều kiện khác phải giữ nó, phải cố định đó. Okay, the first assumption is that that a large number of buyers and sellers exist in the market, and the point of this is that no single buyer and no single seller can affect the price. Đặc biệt cái giả định đầu tiên đó là không có trong cái thị trường cạnh tranh hoàn hảo đó là không có chuyện mà chỉ một người bán, một người mua có thể ảnh hưởng cái giá của hàng hóa. The second assumption is about homogeneous products. And effectively here, if you have an homogeneous product, then buyers have no reason to prefer the product of one seller to another. Thì cái giả định thứ hai là cái người tiêu dùng á, người mua đó là không có cái lý do gì mà để gọi là chọn cái sản phẩm của
của một người này hơn của sản phẩm của người khác, một người bán khác. It's very hard to think of this type of product. Tomatoes in a street market might be an example, but even with tomatoes, you can still tell the difference between good tomatoes and bad tomatoes. Ví dụ như một trái cà chua thì chúng ta cũng có thể biết được, một cái người bán cà chua thì chúng ta cũng biết được là cà chua tốt, cà chua xấu. The third condition is no discrimination. So buyers and sellers must be willing to deal openly, to buy and sell at the market price without any special deals, no discounts and no favors to individuals. Gọi là không có chuyện mà kỳ thị hoặc là phân biệt giữa người mua và người bán. The fourth is that everyone has perfect knowledge. So there are a large number of buyers and sellers, and they all know perfectly how much is the price of commodity in every single part of the market. Thì cái giả định thứ tư đó là cái kiến thức về, mọi người có kiến thức về giá hoặc là sản phẩm rất là hoàn hảo. The next is that there must be free entry and exit of firms, such that there's no legal or social restrictions on firms entering the market or leaving the market, and leaving the market can be important too. Điều thứ năm nữa là cái giả định thứ năm là không có thể nào có những cái pháp lý hoặc là hàng rào xã hội hay hàng rào pháp lý mà ngăn cản một doanh nghiệp hay là cá nhân nào đó để mà tham gia hoặc là dừng tham gia vào cái diện mua bán hoặc là thị trường. Okay, all factors are subject to perfect mobility. That means that different factors of production are free to seek employment or use in any industry that they may like. Cái điều thứ sáu nữa. And for factors of production here means effectively labor and capital, but it can be other factors as well, like intellectual, but labor and capital are the two main factors we're worried about. Cái gì thị trường giống như cái giả định thứ sáu đó là phải có cái chuyện, những yếu tố như lao động và vốn, nó rất quan trọng. Next is everyone has a profit maximization objective, and there is an absence of social welfare of the general masses. Thứ bảy đó là cái vấn đề là giả định đó là cái lợi nhuận phải tối ưu. And the last one here is about transaction costs, and effectively there's no cost involved in selling, there's no time costs, there's no transport costs, and buyers aren't disadvantaged from moving from one seller to another to take advantage of price differences. Thì cái giả định cuối cùng đó là cái không có cái chuyện mà phí giao dịch, transaction cost là phí để gọi là người ta gọi tiếng Anh, tiếng Việt gọi là phí giao dịch, phí để làm cho cái việc gì nó xảy ra, rồi trong cái phí thời gian, phí vận chuyển, không để mọi người nào đó tận dụng những cái này để gọi là có lợi, làm thiệt hại cho người khác. Now these assumptions, they might be quite extensive and confusing, but I'm hoping as we went through those, you contemplated that you can think of exceptions to each of these as you go through, and it is extraordinarily rare that we would find a perfectly competitive market. Vì các giả định này nhìn nó cũng rất là rối, nhưng mà các bạn sẽ coi trong cái bài của ông trình bày sắp tới thì nó sẽ thấy cái thị trường cạnh tranh hoàn hảo như thế nào. I just wonder, Kian, whether it's worth stopping there and asking if there's any questions about that, or whether we should keep going. Các bạn, ông Tony hỏi các bạn có đặt câu hỏi gì chỗ này không, hay là mình tiếp tục?
Okay, go ahead. Go ahead. Yeah. Okay. Even when there's a perfectly working market, the market still might not provide society with optimal outcomes. And that's big. Yep. Yeah, go ahead. Thậm chí thị trường là gọi là hoạt động hoàn hảo đi nữa, tuy nhiên cũng không thể mà thị trường đem lại cái kết quả mà tối ưu cho một số cái trường hợp nào đó. Okay, some of the reasons include that there's no incentive in a perfectly competitive market to be technologically innovative. Một cái lý do đó là trong cái thị trường hoàn hảo đó, thì nó làm giảm cái lòng ham muốn, cũng như cái khả năng mà ham muốn để mà sáng tạo trong cái kỹ thuật. There's a lack of incentive to maintain resources because the focus is very much on the current time period. Bởi vì họ cũng làm giảm cái sự mong muốn để mà duy trì cái tài nguyên. Spillover costs and benefits are not captured, and by spillover costs I mean things, effects that are external to the decision maker. And we'll talk a little bit about these in a minute because they're really important. We often talked about them as being externalities, and their implications of the market that affect other people. Những cái chi phí lợi ích về môi trường, tác hại mà ngoại biên do cái thị trường cạnh tranh hoàn hảo mà nó không có được tính toán đầy đủ. The competitive market is very focused on a homogeneous item, and it's all about the least cost method of producing that homogeneous item. So there's a lack of product variety. Ở thị trường cạnh tranh hoàn hảo thì nó thiếu những cái đa dạng về sản phẩm. Very important for society welfare is the initial resource allocation might not be equitable, and therefore you're not going to end up with an equitable outcome. Những cái tài nguyên trong xã hội cũng như việc phân bố tài nguyên thì nó cũng thì ở trong điều kiện cạnh tranh hoàn hảo đó thì nó cũng không có thể là công bằng. There's also no reason to expect the competitive market to result in an equitable distribution of income. Cũng như là việc phân bố về thu nhập trong cái thị trường cạnh tranh hoàn hảo nó cũng không công bằng. And finally, a very important issue around infant industries, in that the competitive market really works against new industries being established. It's very hard for them to set up. Điều cuối nữa là trong thị trường cạnh tranh hoàn hảo thì nó cũng bất lợi cho những cái ngành công nghiệp non trẻ. Ví dụ như ngành công nghiệp nông nghiệp hữu cơ của chúng ta. Ông sẽ nói phần sau, nhưng mà nông nghiệp hữu cơ của mình là những ngành gọi là còn non trẻ. Cạnh tranh với những ngành conventional cũng là một cái trở ngại. Okay, so I want to talk a little bit about some of these market failures, because and in particular, I'm going to focus on failures that are relevant for the organic industry, and typically they're failures that I guess hold the organic industry back unfairly from competing with conventional farming. Đây ở phần này thì Tony sẽ chia sẻ chúng ta về cái thất bại về thị trường, mà đặc biệt là tập trung vào cái lĩnh vực thị trường thực phẩm hữu cơ. Nó là không gọi là không được cạnh tranh gọi là tốt với cái chuyện mà cái thực phẩm mà conventional. Okay, the first externality or spillover is that the production decisions taken by conventional farmers may not
adequately take account of the effect of that production on others? Cái đầu tiên thì cái trường hợp mà spillover gọi là externality, trong tiếng Anh, tiếng Việt gọi là cái tác động ngoại lai, ngoại biên, cũng như ví dụ như là cái sự quyết định của việc sản xuất bởi cái ông nông dân conventional, nông dân mà làm hóa chất đó, thì có thể ông ta không có thể là quan tâm hoặc là để ý đến cái tác động của cái việc cái thực phẩm, sản phẩm của họ lên những người khác. Ví dụ như là cái hóa chất nó chảy xuống sông rồi nó làm cho cái gây ra cái chi phí cho người khác, hoặc là khi mà ông sử dụng cái xịt thuốc thuốc trừ sâu, thuốc trừ cỏ, cũng có thể ảnh hưởng đến người khác, hoặc là dư lượng thuốc trừ sâu, dư lượng hóa chất cũng có thể ảnh đến người tiêu dùng. Now, there's a couple of pretty prominent examples of this, and these are examples that organic farmers complain about conventional farming quite regularly. But given that we've just talked about how these are market failures, you'll get to understand that the economics actually supports these government intervention in these cases. Có một số ví dụ mà ảnh hưởng của việc ra quyết định chính sách đến cái nông dân làm hữu cơ. So the first one is that when a farmer decides to apply chemicals on their farm, they are only thinking about the benefits and the costs of the use of that chemical on the farm. So they're thinking about how much do they have to pay for the chemical, how much does it cost to apply, and what is the benefit to them of whatever that chemical is going to do, whether it's to boost crop production or whether it's to get rid of pests or weeds. Cái điều đầu tiên mà ông nông dân mà làm conventional, làm hóa chất á, khi mà ông chọn xịt thuốc á, thuốc trừ sâu, thuốc gì đó, thì ông chỉ nghĩ đến cái chi phí bao nhiêu cho việc mua thuốc, hoặc là cái trên cái farm, cái thửa đất của họ, và cái lợi nhuận bao nhiêu, hoặc là họ diệt được con sâu con rầy gì. Đó là cái người nông dân mà conventional, họ chỉ quan tâm đến cái chuyện đó trên cái miếng ruộng của họ thôi. So the farmer typically does not think about the cost imposed on others when the chemicals leach into the rivers. Đặc biệt là khi ông nông dân làm hóa chất, ông không bao giờ ông nghĩ đến cái chi phí đó, mà cái ông sử dụng hóa chất đó, rồi nó ảnh hưởng đến người nông dân khác hoặc là người khác. And if the farmer did consider those costs on others, he might come to a different decision in respect of how much chemical he used. Nếu mà người nông dân có suy nghĩ những chi phí mà nó có thể gây ra tổn hại đến người khác hoặc người nông dân khác, thì họ sẽ suy nghĩ cái lượng hóa chất bao nhiêu là họ nên sử dụng. Once you recognize that, you also recognize that the government can play a role in making sure that the farmer takes account of those costs on others. Khi mà người nông dân thấy được điều đó thì cũng có nghĩa là chúng ta có thể nói lên câu chuyện để cho chính phủ chú ý đến cái việc ra quyết định chính sách của mình về vấn đề đó. Okay, the next example is spray drift of herbicides. And again, spray drift can affect neighbouring farms. The farmer doesn't necessarily take the cost of the impacts from that spray drift on the neighbouring farm into account when they work out how much herbicide to apply. Ví dụ như cũng ông nông dân sử dụng thuốc trừ cỏ thì ông xịt, nhưng mà ông chỉ tính đến cái ruộng của ông thôi, ông không có nghĩ đến cái chuyện ảnh hưởng thuốc trừ cỏ đến những farm, những cái nông dân kế cận. So, for example, if we charged the farmer for destroying part of the crop of their neighbour, or if we
imposed compensation requirements because they contaminated their crop and got a lower price, it may lead him to use less herbicide. Ví dụ nếu chúng ta có thể áp dụng cái chính sách như bắt ông nông dân bồi thường thiệt hại nếu ông gây ra ông xịt thuốc trừ cỏ mà những nông dân lân cận bị cái rau củ hoặc là cây trồng họ bị thiệt hại hoặc là bị nhiễm những cái dư hóa chất từ thuốc trừ cỏ này, thì nếu chúng ta bắt ổng bồi thường thì ổng sẽ suy nghĩ là ổng phải sử dụng ít cái lượng thuốc trừ cỏ lại. A third type of cost that often is not considered by conventional farmers is the effect that chemical residues may have on their consumers. Cái thứ ba là cái mà người nông dân mà làm hóa chất thường không nghĩ tới, đó là cái dư lượng hóa chất nó nằm trong thực phẩm, nó có thể ảnh hưởng đến cái người tiêu dùng, thì họ cũng không bao giờ nghĩ tới. A lot of the costs are not well understood and can take many years to occur, so it's very hard to trace back the cost to the consumer, back to the farmer who was only contributing a small part of that residue to the consumer. Bởi vì tất cả các loại chi phí này, những loại tổn hại này nó không phải nó xuất hiện một ngày bữa trước ăn bữa sau là phát hiện được, nó kéo dài thời gian dài nhiều năm, cho nên việc truy xuất lại cái việc ăn cái gì rồi ảnh hưởng đến do hóa chất gây ra đó là một việc rất là khó. The second main type of externality is in respect of production decisions taken by organic farmers and that may not adequately take account of the effect of production on others. Cái loại thứ hai, cái loại mà externality, rồi tác động thứ hai đó, tác động là biên thứ hai đó là cái việc quyết định sản xuất của ông làm nông dân làm hữu cơ cũng có thể chưa được chú ý cái tác động của cái việc sản xuất lên người khác một cách đầy đủ. So often we see that organic farmers may be interested in increasing the biodiversity of their farm, mostly for their own benefit. But we know that these benefits can have broader society effects. Ví dụ ông nông dân ông làm phương pháp canh tác hữu cơ đi, thì ông làm cho cái đa dạng sinh học nó được cải thiện trên miếng đất của ông. Nhưng mà khi mà đa dạng sinh học nó được cải thiện trên miếng đất của ổng thì nó cũng làm ảnh hưởng lợi ích tốt cho nhiều ông nông dân khác hoặc là cho cả cộng đồng, nhưng mà cũng không được đánh giá đầy đủ. So if the farmer was aware of all of the effects on others, or if they were compensated for the benefit that they imparted, they may actually undertake more biodiversity improvements. Nếu người nông dân biết cái việc đó xảy ra, người nông dân biết được cái việc mà tăng cường đa dạng sinh học ở tại cánh đồng của họ, thửa ruộng của họ mà ảnh hưởng đến lợi ích cho người khác, mà được nhà nước hoặc là được bất cứ ai ủng hộ, hỗ trợ, trả tiền cho việc đó, thì chắc chắn ông nông dân làm hữu cơ ông sẽ tăng cường để làm cho tăng cường cái đa dạng sinh học nữa. The second example is around soil carbon, and we can see with the climate change debate at the moment and different policy initiatives to address climate change, that building up soil carbon is seen to be beneficial to society and I guess the planet. Go ahead. Chúng ta thấy ví dụ nữa là ví dụ như cái vấn đề mà biến đổi khí hậu gần đây đang tranh luận rất là nhiều. Thì khi mà ông nông dân làm hữu cơ đó, ông có thể làm cái đưa cái carbon vào đất, làm giảm cái phát thải, thì nó mang lại lợi ích cho nhiều người chứ không riêng bản thân ổng. So if we look globally, we can see governments in various countries starting to implement some sort of pricing mechanism that provides an advantage to farmers if they undertake these good types of spillover activities.
Thì nếu chúng ta nhìn ở góc độ toàn cầu thì cũng có nhiều quốc gia họ cũng đang áp dụng là cái cơ chế trả giá cho carbon. Nếu mà những người nông dân mà đưa carbon, giữ carbon tốt cho đất thì sẽ được trả tiền. And to the extent that those policies encourage even more biodiversity improvements and even more soil carbon build-up, then that will get closer to an optimal solution for society. Thì nếu mà cái vấn đề đa dạng sinh học sẽ được cải thiện, nhân rộng, phổ biến, cũng như vấn đề mà tích trữ carbon vào đất nó phát triển hơn nữa, thì nó sẽ đưa cái giá trị nó đến, giá trị kinh tế đó nó đến một cái mức gọi là gần với tối ưu hóa. Okay, so hopefully they're all fairly familiar examples to everyone. If we move on to the next slide. Okay, the second type of market failure is around infant industries. And the key argument here is that new industries are often disadvantaged relative to established industries. Cái mà chúng ta thấy cái thất bại thị trường nữa là những ngành công nghiệp mới non trẻ thì dễ bị là thiệt thòi so với những ngành công nghiệp đã được hình thành lâu đời. So an infant industry is an industry that is in its very early stages of development. And it's important to know that all industries go through this stage. So if you think about I guess the motor vehicle industry, if you think back to the early 1900s, that was in its very early stage. And in different countries, in different parts of the 1900s, different countries have seen fit to subsidize the development of the car industry in that country to develop a whole heap of other benefits for the society. Ví dụ như những ngành mới, những ngành non trẻ thì là những ngành phát triển ở từng cái giai đoạn nó phát triển nó còn rất là sớm. Những ngành ví dụ như những thập niên mà 90, thế kỷ thứ 19, 1900 thế kỷ 20 thì cái ngành công nghiệp xe hơi lại phát triển, nó bắt đầu hình thành ở các nước. So the thing about infant industries is that they often lack the experience and the economies of scale to compete effectively against established competitors. Thì cái ngành non trẻ này nó phải cần thời gian, cũng như nó đầu tiên thì nó phải từng bước nó nhân rộng lên để mà nó cạnh tranh với những cái ngành mà đã được phát triển. So they're characterized by a lack of efficiency, a lack of competitiveness, and a high vulnerability to sudden market changes. Thì đặc biệt những ngành non trẻ này đó, nó được mô tả là như là một cái sự chưa có hoàn hảo, hoặc là chưa có hiệu quả, hoặc là chưa có cạnh tranh cao, hoặc là nó rất dễ bị tổn thương đến cái sự thay đổi bất ngờ, đột ngột của thị trường. As a result, infant industries can often be destroyed before they have a chance to provide all the benefits of their potential by becoming a bit more mature. So government regulation might be necessary to nurture it until the industry is established. Đặc biệt thì chúng ta thấy như Anthony nói đó, những ngành công nghiệp non trẻ nó dễ bị chết trước khi nó trở thành những gọi là nó trưởng thành, thì nó đã chết yểu. Thì như vậy thì việc chính phủ mà quy định đó, những quy định của chính phủ đó, hoặc là nhà nước đó, thì nó phải rất cần để nó nuôi nấng, nó nuôi dưỡng những cái ngành này, nó sẽ đến một lúc nào đó nó sẽ phát triển, nó được ổn định.
we can see elements of the infant industry in organic farming, and in particular, if you look at production and yields, we can see that the more that we invest in research and development into production techniques, the more efficient organics can become, and it can compete better with conventional farming. Thì chúng ta thấy là cái ngành mà chúng ta sẽ xem xét ngành nông nghiệp hữu cơ, thì đó là cái ngành còn non trẻ. Thì nếu mà chúng ta có cái cơ hội để mà phát triển cái kỹ thuật công nghệ để làm sao cho nó có thể hiệu quả và cạnh tranh được với cái ngành nông nghiệp hóa chất. Okay, the third type of market failure is barriers to entry, and this should be very obvious in organic farming because intrinsic here is conversion periods. Go ahead, Kian. Đối với ngành nông nghiệp hữu cơ là một cái ví dụ, là một cái ngành mà công nghiệp non trẻ, thì các bạn thấy cái trở ngại lớn nhất để mà cái ngành này nó vào cái thị trường, đó là cái mà vào cái ngành này nó bắt đầu để phát triển đó, thì cái giai đoạn mà chuyển đổi là nó cản trở cái việc mà người ta vào cái ngành nông nghiệp hữu cơ. So conversion can take several years, and during this period, farmers have to produce using organic methods, but they can't sell their product as organic. They only get conventional prices for it. Thì cái giai đoạn chuyển đổi đó thường nó kéo dài một số năm, nhưng mà trong quá trình chuyển đổi đó thì người nông dân không có được bán với cái giá gọi là giá hữu cơ, nên nó là một cái bất lợi. So when the yields decrease or if the costs increase during conversion, the loss of profit can impede the decision to convert. Thì khi mà cái năng suất mà khi người ta giai đoạn mà chuyển đổi sang hữu cơ đó thì năng suất thường nó giảm, đồng thời như vậy thì cái chi phí sản xuất nó tăng, là lợi nhuận nó giảm, dẫn đến cái việc mà có thể dẫn đến cản trở cái việc mà người nông dân quyết định chuyển đổi sang hữu cơ. So this can be a substantial barrier to entry, and we often see governments intervening in order to ameliorate the cost of the conversion period. Đây là cái giai đoạn rất là quan trọng các bạn. Thì giai đoạn này đó, chính phủ cần phải tập trung các chính sách vào chỗ này để có thể là hỗ trợ cho cái việc mà trợ cấp hay là trợ giá hay là ủng hộ gì cho người nông dân để mà người ta vượt qua được cái giai đoạn này. Giai đoạn này là giai đoạn rất là quan trọng để ra chính sách. Okay, next slide. Okay, one of the key assumptions underpinning the perfect competition model was about perfect information. But of course, with organics in particular, we see lots of information asymmetries. And I first want to concentrate on the information asymmetries faced by consumers. Thì các bạn thấy đó là ở cái giả định của nền kinh tế thị trường là thông tin phải hoàn hảo. Tất cả thông tin là phải hoàn hảo. Tuy nhiên, thì đối với ngành nông nghiệp hữu cơ đó, thì cái thông tin thì nó không được phổ biến, là không được tất cả những người mà tiêu dùng họ không có đầy đủ sở hữu những cái đầy đủ thông tin về cái ngành này, về cái nền nông nghiệp hữu cơ này. And the key issue here is that not all consumers possessed full information about the benefits of organic products. Cái điều đầu tiên là người tiêu dùng không có hiểu hết thông tin về cái lợi ích của cái việc sản xuất ra cái sản phẩm hữu cơ. Those benefits can include the consequences of a healthy diet, the nutrient value in the food,
chemical residues in conventional food items, and the consequences of consuming those chemical residues over long periods of time. Đây là 4 cái lợi ích mà người tiêu dùng có thể là không biết. Đó là thứ nhất, cái hệ quả của tác động của việc thực phẩm hữu cơ đến một cái bữa ăn khỏe và những cái giá trị dinh dưỡng của cái loại thực phẩm đó, hoặc là những thông tin về những cái tồn dư hóa chất của cái thực phẩm mà conventional, hoặc là những cái hệ quả, những cái tác động của việc mà sử dụng những cái tiêu dùng những cái loại thực phẩm mà có cái dư lượng hóa chất như thế nào, thì 4 cái lợi ích này, thì 4 cái thông tin này cái người tiêu dùng hầu như chưa được biết. Là thông tin, nếu nói về giả định mà thị trường cạnh tranh hoàn hảo thì thông tin phải minh bạch, phải hoàn hảo, thì những thông tin này trong cái nền nông nghiệp hữu cơ nó chưa được hoàn hảo. So if the consumer is ignorant of those benefits and costs, then they can't make an informed choice when considering the price of organic food. Bởi vì khi điều đó dẫn đến cái người tiêu dùng khó mà ra quyết định được là chỉ lựa chọn là nên khi họ quan tâm đến cái giá của thực phẩm hữu cơ, bởi vì họ không hiểu thông tin một cách đầy đủ. We often say that consumers are price sensitive when faced with organic food. So if they can't see the benefit, then the price determines the outcome. Pardon? Excuse me? Yeah. Yes, I just said that we often say that consumers are price sensitive when they don't understand all of the benefits and costs. Okay. They just make their decision on price. Bởi vì người ta không hiểu hết những lợi ích và những chi phí của việc sản xuất hữu cơ, cho nên đó là điều khó để họ ra quyết định tiêu dùng. Okay, next slide. Okay, producers can also face information asymmetries. So they also might not understand the nutrient value of the food produced. They typically make their decisions around yields and price. Cũng tương tự thì cái người sản xuất, nãy mình nói người tiêu dùng, ở đây người sản xuất cũng họ không có sở hữu đầy đủ những thông tin. Ví dụ như họ không hiểu được cái giá trị dinh dưỡng của cái thực phẩm họ làm ra. Cái người sản xuất hầu như họ chỉ quan tâm đến chi phí, giá bao nhiêu hoặc là năng suất bao nhiêu mà thôi. They may also not really understand the effects that chemical residues can have on food that they're producing. Họ cũng có thể không hiểu được là cái tác động của việc mà dư lượng hóa chất trong thực phẩm mà họ làm ra nó ảnh hưởng đến người ta như thế nào. They probably don't understand fully the consequences of consumers consuming those chemical residues over long periods of time. Và họ cũng không thể biết được là cái việc tiêu dùng những sản phẩm mà có dư lượng thuốc, tác động của cái việc tiêu dùng sản phẩm mà có dư lượng thuốc trừ sâu này trong thời gian dài như thế nào. It's pretty obvious that most farmers don't understand the consequences of their own exposure to chemicals. Và nhiều nông dân họ cũng không hiểu được việc cái hậu quả của việc mà tiếp xúc hoặc là đến các loại hóa chất. And they don't understand the environmental detriment from those chemicals. Và họ cũng không hiểu những cái tác động của môi trường từ cái loại hóa chất này. But notwithstanding all that, even if they did understand, the prices that they receive may still distort their production decisions. Thậm chí nếu mà cái người nông dân mà họ hiểu đi nữa,
thì cái giá mà họ nhận được từ cái người chi trả đó, từ người tiêu dùng đó, cũng có thể là làm méo mó, là cản trở cái sự ra quyết định của họ. So the punchline here, Ken, is that there is no reason to expect that a perfectly competitive market for organic versus conventional is in any way fair. Thì cái điều đó cho thấy là không có sự cạnh tranh hoàn hảo giữa cái người làm hữu cơ và người làm hóa chất. Okay, next slide. Okay, so what can you do when you know that you've got a market failure? Okay, well, I guess the first problem is identifying the market failure. That's hard enough. But once you do, then governments can intervene to regulate those markets. Thì các bạn thấy đó, các bạn biết là khi mà mình cái thị trường nó thất bại thì mình phải làm sao? Thì điều đầu tiên là mình phải xác định cho được những nguyên nhân, những lý do gì nó dẫn đến thị trường thất bại, và từ đó nhà nước hoặc chính phủ có thể điều khiển cái thị trường. And we see policies that broadly grouped into three different types. Có thể là chính sách, có thể là một cái phương tiện để mà ảnh hưởng đến cái điều khiển cái thị trường. First types of regulations are enabling regulations. So by enabling we mean that they allow things to happen. They facilitate better information. An example. Do you want to go ahead, King? Cái điều quy định hoặc là đầu tiên có thể là chứng nhận hoặc là làm nhãn hàng hóa, quy định những cái chứng nhận tiêu chuẩn và những nhãn hàng hóa lên cái tiêu chuẩn đó. So examples include the organic certification process. So governments quite often step in to provide regulations around how that operates. And they also often intervene in respective standards around organic labeling. Thì điều quan trọng là chính phủ có thể đưa ra những cái tiêu chuẩn để họ kiểm soát. The other area where they can provide an enabling services in this case is in the area of research, organic research and extension. So turning that research into practical on-ground applications for farmers. Thì cái điều thứ hai nữa là chính phủ có thể hỗ trợ những cái nghiên cứu về nông nghiệp hữu cơ và đồng thời sử dụng những cái kết quả nghiên cứu đó phục vụ cho vấn đề khuyến nông ở tại cái địa phương, tại quốc gia đó. Second type of regulations are enforcements. Cái loại thứ hai của vấn đề chính sách hoặc là quy định đó là enforcement, đó là làm cho cái mọi việc nó có hiệu lực. The classic enforcement is the police officer. Ví dụ như cảnh sát cũng một dạng của enforcement. So the types of policies we can see in the enforcement space are auditing products against organic standards. So the auditors go in to make sure that their product complies. Cái điều đầu tiên của cái dạng làm cho hiệu lực đó là auditing cái hàng hóa, đó là gọi là bên mình gọi là kiểm định cái sản phẩm nó so với cái tiêu chí, cái tiêu chuẩn hữu cơ đặt ra.
And secondly, governments quite often impose quite strict regulations on importing organic products and exporting organic products. Và cái thứ hai nữa, họ có thể là gọi là nghiêm ngặt trong vấn đề nhập hoặc là xuất cái hàng nông nghiệp hữu cơ. The third broad category of regulations are those that encourage certain behaviours. Cái loại thứ ba trong vấn đề mà quy định đó là khuyến khích các cái hành vi. So we often see governments providing financial incentives, payments, for example, or subsidies to produce certain goods. That would be a financial incentive. Ví dụ như những cái động lực hỗ trợ về tài chính để tạo ra cái động lực cho người dân tham gia sản xuất, ví dụ hỗ trợ tiền nhân dân để cho họ có thể tham gia vào cái ngành hữu cơ. And governments can also encourage industry coordination, like facilitating farmer networks. Thì chính phủ cũng như nhà nước cũng có thể là ủng hộ cái việc mà hợp tác trong cái ngành công nghiệp hữu cơ, ví dụ như thúc đẩy cái mạng lưới của những người nông dân. So government can intervene in many different ways, but it's important to recognize that government intervention in markets can fail as well. Thì chúng ta biết là chính phủ cũng như nhà nước có thể can thiệp ở nhiều mức độ khác nhau, nhiều cách khác nhau. Tuy nhiên, việc can thiệp ở trong cái thị trường cũng có thể thất bại nữa nghe quý vị. And by that we mean that governments can make things worse than the market outcome. So we need to be careful in designing the policies. Do đó, cái việc can thiệp của nhà nước, chính phủ nó cũng có thể làm cho cái hậu quả nó nghiêm trọng hơn về mặt thị trường. Vì vậy khi làm chính sách, trong quá trình mà thiết kế cái chính sách đòi hỏi phải rất là cẩn thận. So that's probably a good place to stop for a break there, Ken. Yep. Is there any questions? Okay. Yep. We stop here for a question and discussion. We don't have much time to divide it into groups, but we use the technology to ask the people to type their answer in the question. Is that okay? And some of them may ask question on Zoom, but the other use technology. Thái ơi, phần câu hỏi thảo luận này á, là câu số 1 đó, các bạn chiếu lên coi như vậy thì ông thầy muốn chúng ta dành about 5 or 10 minutes, Tony, for this. Oh yeah, sure. I guess however many questions there are, I think we're probably at least a third of the way through, so we're probably traveling all right. Yeah. Okay. We stop for discussion or we go straight forward? Well, I think there's a clear break there, so okay. We have 5 minute break. I think Thái ơi, các bạn chiếu lên câu hỏi số 1. Như vậy thì cái câu hỏi mà ông thầy đưa ra đó thì các bạn dành 5 phút thôi để thảo luận. Các bạn có thể trả lời trên cái padlet được không? Alo. Hello Thái. Hello bên bản ốc. Dạ thầy Thái đang có việc tí xíu thôi. Mình có thể em có show câu hỏi lên thầy. Câu hỏi show ở đâu? Ở khung chat box đó thầy. Vậy hả? Ok. Thì nhà các bạn bây giờ ông thầy giảng một cái đoạn về kinh tế thị trường, rồi cái thất bại của kinh tế thị trường như thế nào trong cái
trường hợp là cái ngành công nghiệp non trẻ như là cái ngành công nghiệp hữu cơ của mình. Vì vậy các bạn vui lòng đánh vào cái đường link mà Đăng đã gửi lên chat box đó thì coi. Dạ thầy Kiền ơi, thầy em nhờ thầy tắt cái share của thầy giùm nhé. Ok. Dạ thầy đang share nên em share lên không thấy hả? Ok. Thầy thấy chưa thầy? Thấy rồi. Dạ. Nhờ các anh chị mình có thể là mình gõ vào cái đường link em gửi trên một chat box đó, hoặc là mình có thể mở mic lên mình trao đổi trực tiếp luôn hả? Thì các bạn thấy là cái câu hỏi là cái câu các bạn đã nghe được cái thị trường nó thất bại như thế nào mà nó có ảnh hưởng đến cái người sản xuất nông nghiệp hữu cơ. Như vậy thì chính phủ hoặc nhà nước có thể can thiệp như thế nào để mà can thiệp những cái thất bại này. Các bạn có thể đánh vào chat box để mình hoặc là đặt câu hỏi hoặc là phát biểu. Tại vì thật ra bữa nay thời gian của mình cũng có hạn, để có 3 câu hỏi, mình không thể làm chia nhóm ra như ngày hôm qua, mấy ngày hôm trước được. Cho nên ông thầy thì có gợi ý theo phương pháp tiếp cận kiểu này, mình có thể trả lời trên đây. Các bạn đánh trên đó là đang alo. Dạ em nghe thầy. Có bạn nào nói các bạn đánh vô giùm đi ha, các bạn đánh vô giùm cái nào, vui lòng share link trên Edo là Padec thì là Đăng. Đăng ơi, em copy cái đường link đó vào khung chat box đi Đăng. Dạ em gửi lại ạ. Ốc gửi rồi Đăng ơi. Rồi bây giờ xin mời quý anh chị có thể là mình xem câu hỏi và mình có thể là đánh và chọn vào cái dấu cộng đó, ở góc dấu cộng bên dưới, mình có thể đánh cái câu trả lời của mình vào đây. Chúng ta cùng nhau thảo luận cho cái câu hỏi số 1. Cái câu hỏi này bạn nào dịch như chưa có đúng nghĩa lắm đó nha. Thì này cơ đã bản là cơ bản là ông thầy ông nói là cái thất bại của thị trường nó ảnh hưởng đến cái người sản xuất hữu cơ như thế nào. Cái bài nói của ông thầy thế gì, làm sao chính phủ can thiệp cái thất bại đó. Ví dụ như thất bại là ông nêu ra là những cái thông tin nó không có được minh bạch, hoặc là người ta chưa hiểu đầy đủ về cái thông tin của cái việc lợi ích của việc sản xuất hữu cơ nhân dân. Trong palette không có dấu cộng là sao đó? Có dấu cộng này các bạn, dấu cộng ở góc dưới này. Có cái biểu là biểu tượng dấu cộng ở góc bên dưới. Dạ đây ạ. Mọi người thấy cái hình nào? Thấy cái hình chưa? Không có, tôi nói không có. Rồi. Thôi để có bạn trả lời cần có quy định gì đầu vào đầu ra nè. Rồi có bạn nói là thị trường xuất khẩu thì rộng mở, chỉ cần kết nối được, kết nối giống như nãy có cái nhà nước kết nối xây dựng mạng lưới nông dân hay là gì đó. Ủa sao cái dấu cộng này ở đây mà nhiều người nói không có dấu cộng? Có thể các bạn xài cái trên điện thoại không?
Thầy Thái ơi, chắc em nhờ thầy gửi lại cái đường link cho thầy. Cái đường link của Đăng bị lỗi. Dạ quý anh chị ơi, Thái ban tổ chức vừa mới gửi lại một cái đường link Padlet mới cũng câu hỏi này. Quý anh chị vào thử nhé. Tắt màn hình đi Đăng. Yeah. Em stop màn hình của em chưa Đăng? Em xem luôn cũng được. Dạ quý anh chị mình đã đánh máy được rồi đúng không ạ? Có thấy dấu cộng đúng không ạ? Ok rồi đó, các bạn cho vô đi. Okay, I translate in daytime in Vietnamese and I can translate into English. The first thing is there is a need to then regulation about market of the input for the organic food production. There is a need to support price for the organic food. Need to develop the network to consume organic food. Chạy nhanh quá. Sorry, what was the first one, Kian? The first one. I think I got the second one was the price support mechanism for organic food. There was one before that, I think. Yeah, and because it moved quickly. Then develop the network and regulate the market for the input like fertilizer, organic fertilizer, something like that. Oh, input. Yeah. And the government need to support training, develop the organic value chain, and yes. Sorry, develop organic what? Value chains. Organic value chain. Organic value chain. Oh, value chain. Develop the organic value chain. Yeah. Organic. Human. Organize the international fair to connect. Like yes, trader, trade fair. Yeah, fair trade. It's move quickly. Bởi vì có một số cái phản ý kiến mới nó sẽ tự động di chuyển. Di chuyển vào chưa đọc kịp này cái là nó chạy. Có một số anh chị nói là mình dừng á thì mọi người sẽ không đánh nữa thì nó sẽ ngưng. Có một số anh chị mình đánh hình như là đánh trên khung chat Zoom đó thầy. Đọc trên khung chat. Thầy dịch trên khung chat trước đi. Dạ em có copy qua bên cái link của thầy Thái rồi ạ. Okay. Have we hit pay dirt here? Have we lots of questions? Yeah. Government need to have the policy on transparent of organic food. For example, the application of Industry 4.0 to trace the origins of organic food. Oh, traceability. Yeah, traceability. Traceability. Đăng ơi,
Em chuyển qua show màn hình đi, thầy sẽ xuất ra file Excel để thầy Kiền dễ tổng hợp. Đăng ơi. Chắc ý kiến nhiều được rồi ha, mình dừng lại đi. Nhiều quá đi. Chọn lọc một vài cái ngẫu nhiên đi. Dạ. Dạ thầy tắt đi thầy. Thầy còn dịch nữa không thầy? Có thể. Còn thì ấy, còn nếu không em sẽ xuất ra file Excel nó dễ hơn. Rồi bây giờ dừng lại đi ha. Thì sao cái palette này tôi mua không được gì ta? Palette này nè. Kéo xuống thầy, kéo xuống cái thanh bên phải đó. Nhưng mà nó không chạy. Well, there's lots of questions. Đăng share màn hình đi, thầy xuất file Excel cho dễ ha. Bây giờ cái kéo okay. Rồi vậy đi, từng bước kia đi. Rồi dừng lại đó, dừng ở đó, giờ đừng kéo nó để tôi thấy tôi nói. Thực phẩm chưa dùng tâm lý có phụ cần xây dựng hệ thống trên các sự đảm bảo thực phẩm tạo nguồn cung chất lượng. First things about the connecting consumer and business or producer. The second is about promoting develop the promotions of the organic food and yes, promotions and marketing. Wait, sorry, what was the other one before that? Before is about connection between the demand and supply. Connections, yeah. And promotions in of organic food in international or fair, something like that. Yeah. And need to have the traceability, apply traceability. Yep. And more on tới kéo lên giùm, bạn nào kéo lên giùm. Kéo xuống đừng cho cái chữ dưới lên. Okay, stop please. Research and analyze the impacts and core market failure on organic food in English already. Need to encourage or provide opportunity for producer to promote organic food in international market. Government should develop website to promote organic food, blockchain application and ICT in the value chain. Mua đau các bạn. Okay, stop. Need the business to involve in the market to consume the product from farmer. Sorry, what was that last one? Yeah, communicate. Need to communicate methods, farming methods to farmer. Yeah, educating farmers. Yeah. Educate. Yeah. Okay. Okay, so, something like that. Yeah, lots of. Yeah. I got lots of questions there, which is good. I was worried that people would be bored. So yeah. we will translate all the English Vietnamese here into English and share with you. Yeah. So how do you want to do that? Do you want me to go through some responses to these now, or do you want a written response to them later? Or I don't mind.
talking about some of these now. I think we can do that quickly if you like. You can do quickly. Yeah. And look, I think there's an overarching issue here about making sure that government interventions are improving the way that markets operate. That's ultimately what we want to be doing. Yes. Thì thầy ông muốn giải thích là có một cái sự chồng lấp các vấn đề các bạn nêu ra, thì mục tiêu là làm sao để chính phủ như nhà nước giúp cho can thiệp làm sao cho cái thị trường của nông nghiệp hữu cơ nó vận hành một cách hiệu quả. So government intervention can fall down. For example, if there's no enforcement, I think someone mentioned that. There's no good having policies or even rules in place if they're not enforced, because people will ignore the rules. So enforcement is, or mutually reinforcing these different policies is critical. Cái vấn đề mà chính sách nhà nước thì hoặc là chính phủ có, nhưng mà cái vấn đề thực thi á, thì rất là quan trọng. Đó là nếu mà có chính sách mà không thực thi thì nó cũng không hiệu quả quý vị. Similarly, government can try to address the information problems, but it's no good if it makes the information overwhelming, if it's unclear or overly legalistic. So you don't want to confuse consumers. Nói chung là cái thông tin thì rất là quan trọng, nhưng mà đừng có để thông tin nó làm quá đà, nó làm cho người ta gọi là ngợp thông tin và bối rối, không có thể sử dụng được thông tin. Input markets. Someone mentioned development of input markets, and I think this is a critical issue around infant industries, because often it's very hard for some organic farmers to source inputs. Cái vấn đề mà các bạn nêu qua ở chỗ điều khiển cái mà yếu tố đầu vào đó, thì đúng là các ngành nông nghiệp hữu cơ này, ngành nông trẻ này dễ bị gặp cái khó khăn trong vấn đề cho nhà sản xuất tìm kiếm cái yếu tố đầu vào. Okay, so clearly that's a failure of resources to flow properly. As long as organic farmers are paying the appropriate price for the inputs. Sorry, can you? So clearly there's a market failure there if the inputs, or if the organic inputs are not being provided. That's a market failure. Yeah. And there's as long as the organic farmers are willing to pay a high enough price, then there's a reason for the government to step in. But the government can't step in and correct every market failure. Ok, ví dụ như nếu mà thiếu cái đầu vào thì có thể là làm cho cái người nông dân sản xuất hữu cơ phải mua cái giá cao hơn, thì lúc đó nhà nước phải vào để can thiệp. Tuy nhiên không phải lúc nào nhà nước can thiệp cũng hiệu quả. So governments face an infinite request for policy interventions, and they have to prioritize what they do according to where they're going to make the biggest effect. Thì chính phủ cần phải ưu tiên những cái gì mà cần làm để mà làm cho cái tác động nó lớn nhất. Price support mechanisms for organic food. So there's a long tradition of price support mechanisms. Typically, economists don't like them very much because
they impede consumers getting the products that they're after. Cái chính sách mà trợ giá ủng hộ giá thì thật ra cái nhà kinh tế học thì họ cũng không thích cái loại chính sách đó. And typically what ends up happening is that the price ends up being too high for too long, and that helps the farmers profit, but it doesn't help develop the organic market. Còn ví dụ như nếu mà trợ giá cao một thời gian dài thì cũng có thể có lợi cho người canh tác hữu cơ, nhưng mà về thị trường thì không phải là một cái tác động tích cực. So price support mechanisms aren't viewed very favorably anymore. But then I missed your last. So consequently, price support mechanisms aren't viewed favorably anymore by governments or economists. Cuối cùng là cái chính sách trợ giá thì nó không có hiệu quả. Some of the other issues are around developing aspects of the market, and so developing the network between consumers and producers, developing the organic value chain, developing traceability and blockchain. These are all things that are happening in markets by commercial operators anyway. Những cái chính sách mà các bạn nêu như là hỗ trợ kết nối nông dân với doanh nghiệp, hoặc là blockchain hay là chuỗi giá trị nhân dân, thì cái này đã được vận hành bởi các nhà thương mại. Where they're not happening, so for example, farmers' networks, that is clearly a role for government to step in and do that, because it enhances information sharing and ends up promoting organic production in a more efficient way. Cái ở nơi nào mà nếu mà cái mạng lưới nông dân với doanh nghiệp, hoặc là mạng lưới những người sản xuất, người tiêu dùng không có xuất hiện, thì nhà nước nên nhảy vào để mà làm sao để chia sẻ thông tin, cũng như chia sẻ thông tin và đồng thời quảng bá cái hàng nông sản hữu cơ mà mình làm ra. Yeah, traceability and blockchain. These are right at the forefront of innovation, particularly in many Western economies. Gọi là blockchain, công nghệ blockchain hoặc là truy xuất nguồn gốc, thì đó là những cái công nghệ phổ biến hiện hành ở các quốc gia phát triển. Consumers are starting to demand to know where products are coming from, and we will see this will be an increasing trend over the next 20 years, and I would be very surprised if the market doesn't provide this itself in that time frame. Thì người tiêu dùng rất là mong muốn biết thông tin là cái thực phẩm họ ăn từ đâu, thì chính vì vậy mà rất cần có những cái công nghệ để mà hỗ trợ để cho người ta biết cái nguồn gốc của sản phẩm. Promotions and marketing, websites, trade fairs, they are all the sorts of things that governments can be involved in. Ví dụ như quảng bá ở thương mại, hỗ trợ thương mại, hoặc là các cái diễn đàn, các website vân vân, thì đó là những thứ mà chính phủ như nhà nước có thể tham gia. And the reason is that it's a small impost for the government to run these sorts of events, but they have large and dispersed benefits. So it's very hard for one farmer or a collection of farmer to fund such events. Có người thấy thì đối với một người nông dân nhỏ thì cũng rất là khó để tự làm việc đó, hoặc là hỗ trợ làm việc đó, cho nên đối với nhà nước thì việc đó là rất là quan trọng, họ có thể làm.
So promotions and marketing, particularly by government, it's a type of spillover or an externality that we talked about earlier. Cái loại mà nếu mà nhà nước tham gia mà quảng bá đó thì là một cái nhóm spillover hoặc là externality, đó là những cái loại mà tác động ngoại biên mà nhiều người có thể thấy được, nhiều người có thể hưởng cái lợi ích đó được. And there was a very good question about research and analysis and whether governments should undertake effectively, I think they're saying, policy evaluation to see whether what they are doing is benefiting the market, benefiting producers, benefiting consumers. And I think the answer to that is yes. The government should always evaluate what it's doing. And it does far too little of that. Thì cái câu hỏi liên quan đến nghiên cứu cũng như phân tích thì phân tích thông tin thì cái đó rất cần ở nhà nước thì có thể tham gia vào vấn đề là đánh giá các cái việc họ làm hiệu quả như thế nào. And I think that's all the ones I jotted down. So I think we've covered most of it. But if you want to send me those questions, and we can go through and maybe type some responses up or something afterwards. Yeah, we send afterward. Yeah. Chúng tôi sẽ chia sẻ những cái còn nhiều câu hỏi trong đó mình chưa có thể trả lời hết, cho nên chúng tôi sẽ dịch ra tiếng Anh rồi gửi cho ông thầy sẽ trả lời. Chúng tôi sẽ post lên diễn đàn để cho các bạn tham khảo. Next we go to your lesson, your presentation. Yep, sure. Yeah. Yeah. Okay, economics and sustainability. Chúng ta sẽ đi sang cái phần kinh tế học cũng như vấn đề kinh tế. Họ giải thích cái tính bền vững, sự bền vững như thế nào. So it always annoys me that people always complain that economics is all about wrecking the environment. It's not the case. Tất cả hầu như rất là nhiều người nói là kinh tế là nó làm phá hủy cái môi trường. Hầu như nhiều người complain là kinh tế là làm phá hủy môi trường. No, it's more about the wrong incentives are in place, and if we had the right economic incentives in place, we'd get better sustainability outcomes. Đó là những cái kinh tế sai, không có sai mà có thể là chưa đúng. Có những cái giải thích về kinh tế học mà giúp cho chúng ta cải thiện về cái tính bền vững. Okay, so next slide. So sustainability is all about ensuring that the well-being of future generations is at least as high and probably better than that of the current generation. That's a pretty robust definition of sustainability. Đây là một cái định nghĩa rất là chắc nịch. Ý nói đó là định nghĩa về bền vững. Thì bền vững thì người ta quan tâm đến cái phúc lợi của cái thế hệ tương lai đó, của cái thế hệ con người ở cái tương lai so với cái hiện tại thì ít nhất nó phải cao hơn cái thế hệ của chúng ta. Okay, next slide. So where we're going with this is that sustainability can be thought of very similar to the economic concept of investment and appreciation. Cái khái niệm kinh tế học về bền vững thì giống như là với cái khái niệm trong đầu tư. And there's similarities between a sustainable business, a sustainable economy, and a sustainable environment.
thì nó cũng có thể giống nhau là cái bền vững về kinh tế, bền vững của nền kinh tế và bền vững về môi trường. So the key point here is that the well-being of any generation depends in large part on the overall stock of resources that it inherited from previous generations. Thì cái điều mà chung chúng ta thấy đó là cái phúc lợi của một cái thế hệ nó phụ thuộc rất lớn, phần lớn vào cái tổng cái tài sản, tổng cái tài nguyên mà được chúng ta thừa hưởng bởi cái thế hệ trước. Giống như mình đời con này hưởng cái nhà cửa các thứ của đại cha vậy đó. So wealthy, whether it's wealthy businesses or wealthy societies, they all built that wealth came from either an endowment of wealth or previous generations who built on that wealth. Cũng như bất cứ một cái xã hội nào giàu có nào, xã hội thịnh vượng nào thì họ phụ thuộc vào cái, một là hiện tại, hai là cái thừa hưởng từ thế hệ trước cũng như ông bà họ để lại. And we can think of well-being as being composed of two parts. The first is constituent part, by which it's easier to think of an example here. So in Australia, we often think about our unique biodiversity as being integral to our cultural identity. That is a clear benefit of the environment to Australian society. Thì cái bền vững, cái well-being nó có hai cái nhóm là gọi là ở liên tục. Thì ví dụ ở Úc thì cái sự đa dạng sinh học nó được xem như là một cái phần quan trọng trong cái nhận diện về văn hóa của nước Úc. In general terms, our biodiversity makes us feel better. It's about us getting some feeling, some satisfaction from the environment. Ở một cái mức nào đó, thì cái đa dạng sinh học có thể là nó liên quan, nó ám chỉ cho cái môi trường tốt. Okay. Secondly, we can use it instrumentally. We can consider how the environment supports the consumption of market products as an input in production. So it's about how we harness the environment to produce goods and services. Cái loại thứ hai là loại dựa vào như công cụ, làm sao để cái môi trường nó có ủng hộ, nó support cũng như là nó hỗ trợ cái việc mà tiêu thụ cái sản phẩm. And we often think of the ways that of these support environmental support mechanisms as being defined as ecosystem services. They provide very specific services that support production. Vì đặc biệt khi nói về cái đó thì người ta chú tâm về cái dịch vụ hệ sinh thái, là nó tạo ra cái dịch vụ cho cái việc sản xuất cũng như tạo ra cái độ phì của đất, hoặc là bảo vệ cái xóa mòn vân vân. Now, next slide. How did you go with the translation of this slide, Kian? Ví dụ như cái hình này chúng ta thấy là cái mô tả về cái dịch vụ hệ sinh thái, thì các bạn thấy là có mấy chức năng. Thì chức năng là cung cấp, chức năng điều chỉnh, chức năng hỗ trợ, chức năng về văn hóa. Thì mỗi chức năng nó có những cái hợp phần khác nhau. Ví dụ chức năng cung cấp thì nó có cung cấp thực phẩm, cung cấp vật liệu thô, rồi cung cấp tài nguyên y học, thuốc men, nước sạch. Rồi chức năng kiểm soát, như kiểm soát là chất lượng không khí,
khí hậu, nước, xói mòn, gọi là lọc nước vân vân, kiểm soát dịch bệnh, ô nhiễm, và kiểm soát những cái sự kiện như là bão tố, rồi các sự kiện mà mưa dông bất thường vân vân. Thì chức năng hỗ trợ thì hỗ trợ hình thành đất, hoặc là quang hợp, hoặc là luân chuyển cái dinh dưỡng, hoặc là những cái chức năng về văn hóa, thì những cái giá trị tâm linh, hoặc là tín ngưỡng, những giá trị về cảnh quan, du lịch giải trí, hoặc là những cái vấn đề như sức khỏe vật chất và sức khỏe tinh thần. Đó là những cái mà dịch vụ hệ sinh thái người ta có thể tổng kết lại thành một cái hình tròn, một cái biểu đồ như thế này. Yes. Okay, so the key point there is that there are many aspects to by which the environment supports our society. Đó là chúng ta cũng có thấy là có rất là nhiều khía cạnh cho thấy là môi trường nó hỗ trợ cái xã hội như thế nào. Okay, this next point is actually pretty critical, and there's probably two parts to it. And the first is that providing that we maintain our environment, then improvements in our wealth and our understanding of the environment will enhance our appreciation and enjoyment of it over time. So what we're saying here is that we don't comprehend yet all of the ways that we can enjoy the environment. And once we increase our understanding, the value of the environment will increase as long as it's maintained. Cái này có thể tóm tắt như thế này. Khi mà loài người chúng ta mà hiểu được các giá trị đó, giá trị môi trường mang lại đó, thì chúng ta có thể là duy trì và bảo dưỡng nó tốt. And in particular, technology can generate opportunities for more sophisticated use of the environment as an input to production. Thì cái thứ hai, công nghệ. Technology that doesn't exist anymore. Technology that doesn't exist yet. Phát triển những công nghệ mà nó chưa có hiện hữu, nó có thể giúp cho chúng ta là tạo ra những cơ hội để mà sử dụng một cái môi trường cho nó tối ưu, cũng như sử dụng một cái môi trường để mà đưa vào cái yếu tố sản xuất. So examples of this is that there are food crops, there are medicines, there's potential industrial products out there that we haven't discovered yet. Ví dụ có nhiều cái loại thực phẩm, hoặc là thuốc, hoặc là những cái sản phẩm công nghiệp từ cái sự đa dạng về sinh học mà chúng ta có nhưng mà chúng ta chưa phát hiện. So the key point here is that as much as we value the environment, future generations will value the environment much higher. Cái điều quan trọng ở đây là nếu mà chúng ta đánh giá đầy đủ về cái giá trị của môi trường đó, thì cái thế hệ kế chúng ta nó sẽ phát triển cái giá trị nó tốt hơn. And of course, we're just one generation to enjoy the environment at the moment. There are many millions of generations to come. So if you start thinking about those, that puts our valuation of the environment in a lot better perspective. Có thể là chúng ta nói too long. Sorry, can you summarize it? I'm just saying that there are many thousands, millions of generations to come. Okay, yeah. So our own generation is just one in a long line of generations. Yep. So
So their valuation of the environment is infinite compared to ours. Ok. Thì ông nói thì có hàng ngàn cái thế hệ, chúng ta là chỉ thế hệ hiện tại là một, nhưng khi còn hàng ngàn thế hệ tiếp theo, khi mà chúng ta họ sẽ có thể là đánh giá cái môi trường nó khác chúng ta rất là nhiều. Ví dụ như mình hiện tại mình chưa thấy hết. Next slide. Next slide. Okay, in economic terms, we should treat the environment like any other asset. Thì ở một góc độ kinh tế thì người ta xem môi trường nói như là một cái tài sản. So to the extent that we use the environment in what we produce or we consume this year, ở một chừng mực nào đó thì chúng ta sử dụng môi trường để chúng ta có thể sản xuất hoặc là tiêu thụ ở năm nay, then we should leave it to recover to its previous or a better state, or we should invest to return the environment to its previous or better state, or we could make a better investment elsewhere in the environment so that overall the environmental asset is preserved or enhanced. Thì nói tóm lại thì cái môi trường nó là một tài sản, có thể là mình lưu trữ hoặc là có thể mình cải thiện nó. Okay, just before we go off that one, just like there's bad businesses who fail to invest in their own assets, there are bad societies who fail to invest in their environments. I'm sorry, the noise is not clear. I don't know. The voice is not clear. Can you check? Yeah, so I was just saying just like bad businesses fail to invest in their assets, then so too societies can sometimes fail to invest in their environmental asset. Điều đó cho thấy là ví dụ như doanh nghiệp hoặc là không có thành công trong vấn đề đầu tư môi trường thì xã hội cũng có thể là không có đạt được cái mức đó, mức thành công trong môi trường. Financially sustainable businesses always invest in their assets, and that's what we should be doing with our environment. Cái điều đó cho thấy là cái mô hình kinh doanh mà bền vững là cái mô hình kinh doanh là phải có đầu tư vào môi trường. Okay, so we go back to market failures again, and the problem of the competitive market is that often it sets the price of ecosystems equal to zero. Chúng ta trở lại cái thị trường mà gọi là thất bại thị trường, thì thường á là ở thị trường đặt cái giá của cái hệ dịch vụ hệ sinh thái nó bằng không. And if you don't have to pay for those ecosystem services, you will overuse them. Nếu mà chúng ta không có trả cho các cái dịch vụ hệ môi trường, dịch vụ hệ sinh thái này, thì chúng ta chỉ có nước là sử dụng tài nguyên nó lạm dụng, sử dụng nhiều á, lạm dụng. So for a market to work when you're using ecosystem services, the prices have to reflect the environmental cost or benefit from production and consumption. Thì cái giá trị cái thị trường giá nó sẽ phản ánh đúng cái chi phí môi trường, hoặc là giá trị chi phí lợi ích môi trường nó đưa vào cái sản xuất và tiêu dùng, thì lúc đó cái môi trường dịch vụ hệ sinh thái nó mới định giá, cái giá nó mới định đúng. This won't occur naturally.
the environment is not an economic actor, so government intervention is required. Cái này thì các bạn thấy là nó không thể xuất hiện mà xảy ra một cách tự nhiên được, bởi vì môi trường nó không phải là một cái tác nhân mà nhà nước hoặc là chính phủ cần phải can thiệp. Thì nó ví dụ như bắt người ở dưới hạ nguồn trả tiền cho người trồng rừng ấy, đó tôi nói thêm, thì đó là một cái dạng mà chi trả cho dịch vụ hệ sinh thái, thì chỉ có nhà nước mới có thể đưa ra những cái quy định đó được. So the types of interventions might include charges. So we might charge producers for their resource use. We might charge farmers who pollute the rivers with their chemicals because they're degrading the ecosystem. And we might charge farmers who degrade the soil condition. Thì một cái dạng của can thiệp đó là quy định đó là bắt cái người tiêu dùng phải chi, ví dụ như trả cho những cái tài nguyên mà họ lấy, hoặc là bắt người nông dân phải trả những cái phí mà họ gây ô nhiễm sông ngòi nhân dân, hoặc là bắt nông dân phải trả một cái phí mà họ làm cái suy thoái tài nguyên đất. And alternatively, we might make payments to encourage activities that enhance biodiversity or build soil carbon content. Hoặc là nhà nước, những chính phủ có thể dùng cái biện pháp gọi là chi trả, ví dụ khuyến khích hoặc là trả tiền cho người nông dân nếu mà họ làm cái môi trường, cái đa dạng sinh học nó được cải thiện, hoặc là trả tiền cho người nông dân nếu họ giữ được cái carbon trong đất. Okay. So I hope that's a brief overview of why economics actually aids sustainability or should aid sustainability. Thì có thể là đây là một cái tổng quan tóm tắt ngắn để mà chúng ta cho thấy là cái kinh tế nó có thể giúp cải thiện cái nâng cao cái tính bền vững của môi trường. Thì chắc tới phần thảo luận, thì phần thảo luận thì chúng ta sẽ có 15 phút để thảo luận cái chủ đề này. Thì giống như hồi nãy chúng ta sẽ dùng palette để các bạn thảo luận, sau đó thì cho ông thầy ông trả lời một số cái vấn đề mà mình nói còn. Okay, Tony, we move to discussion, and we have about 10 or 15 minutes for participants to type their questions or their response to the questions. We can start now. Are you there, Ty? Yeah, yes. Xin mời quý anh chị là xem ở khung chat. Ban tổ chức đã gửi cái link Padlet cho câu hỏi thứ 2. Chúng ta cùng nhau vào cái Padlet link đó và trao đổi. Chúng ta có thể mở lên share cái câu hỏi lên. Share màn hình luôn, Đăng ơi. Dạ. Rồi, xin mời các anh chị cùng nhau chúng ta cho ý kiến cũng như những cái thông tin để trả lời phản hồi những câu hỏi số 2 này. Tôi thấy một số anh chị đã đăng nhập vào đó. Câu hỏi như thế này các bạn, có thể chúng ta thấy rằng là dường như là có thể là chính phủ hoặc nhà nước đánh thuế hoặc là chạc tiền cái người sản xuất á, cho cái chi phí về môi trường như nãy thầy giảng đó. Ví dụ như bắt họ đóng thuế hoặc trả tiền nếu mà họ làm ô nhiễm nguồn nước. Câu hỏi là why doesn't this occur more often? Tại sao điều này nó không thể xảy ra thường xuyên? Câu trả lời của các bạn sẽ đánh lên đây. Chúng ta bắt đầu.
Điều thu phí rất hợp lý, đó cũng là cách khuyến khích người canh tác. Okay. First one, collection fees is suitable, applicable, because it encourages the producer to reduce the impact on the environment. Vietnamese farmers are small scales. They have low awareness about they lack financial capacity to invest in their farm. Very hard for them to pay for this, for the cost, externality costs. Are you there, Tony? Yeah, no, sure. Do you want to go through all the questions first, or do you want to answer them as we go? Yeah. Do you want to answer them as we go, Kim? Yeah, they move quickly. I can just wait. The emissions mechanism management is not applicable and not efficient, so very hard to enforce to to collect the fees. The government already collected tax from pesticide producers or chemical producers and importer already. Lack of tool to evaluate the cost effectively. Farmer have low income. Very hard to measure precisely about the costs and benefits. Our Vietnamese farmers do not have full awareness about the impact of environment. And most of our producers do not understand fully about the impact on the environment. The voluntary contribution is low because they need to pay for fees. When awareness of environmental protection is low,
corruption is also one issue they mentioned. Small scale farming is not a good deal for payment or for making fight to the farmers. What was that last one? Okay. Like farmers small scale, very hard to ask them to pay. Yeah, sure. Yes, small scale farmer. Our income from agriculture is low. Okay, I think that's time for you to respond. Okay, that's fair bit of stuff there. Look, I'm not sure why the voice from your side is noisy. It's a little bit noise. Oh, do you want to put my headset on? Yeah. Would that be better? Yeah. Let me just, let me see if I can do this. Is that better, Kean? Yes, much better. Much better? Okay. Okay, let's start with the first question about if it makes sense to charge producers for the environmental costs, why doesn't it occur more often? And I think a lot of this covers a lot of what was raised already. Thì câu hỏi đầu tiên thì chúng ta biết là có thể là ok nếu mà chính phủ như nhà nước trả tiền đến người sản xuất nếu mà họ gây ra cái tổn hại về môi trường, nhưng mà điều này thì nó thường không xảy ra thường xuyên lắm. So there are three main reasons governments don't charge for either the direct or indirect costs of ecosystem services. Có ba cái lý do mà tại sao mà chính phủ không có thể nào mà tính tiền là trực tiếp hoặc là gián tiếp đến tới những người sản xuất mà họ làm tổn hại môi trường hoặc là cho cái phí dịch vụ môi trường. First is around the marginal cost, which is often very small and ecosystems are very resilient. Đầu tiên thì có thể là chi phí biên thường nó thấp, chi phí biên tế trong kinh tế nữa là chi phí biên tế thấp. So the first polluters may impose no cost in the environment as the ecosystem can easily deal with the pollution. Đầu tiên thì có thể là cái dịch vụ hệ sinh thái nó có thể điều chỉnh được với những cái loại mà ô nhiễm môi trường nhỏ thấp. A tipping point might not occur until many incremental pollutions have occurred. Cái điểm mà có thể thay đổi đó, cái điểm mà có thể gây ra thay đổi đó thì khi mà nhiều cái sự kiện ô nhiễm môi trường nó đều xảy ra. The last couple of pollutions might appear to impose a very great impact, but only because of the many pollutions which happened previously. Thì những cái tác hại mà ô nhiễm môi trường lớn nó có thể xảy ra ảnh hưởng, nhưng tuy nhiên nó cũng có những cái lịch sử, những cái sự cộng hưởng hoặc là những cái sự tích lũy của những cái tác động trước đó.
So there is a problem of who to charge, when to charge, and how much to charge. Có một cái khó khăn đó là ai sẽ trả khi nào và trả bao nhiêu. The second problem is that social time preference, which refers to the natural state where humans prefer to consume a bundle of goods today rather than consume the same bundle of goods tomorrow or in 10 years' time. Cái điều thứ hai nữa là cái sự mong muốn của xã hội như của con người, thì người ta mong muốn tiêu dùng hôm nay hơn là người ta tiêu dùng cho ngày mai hoặc là cho 10 năm nữa. This is problematic because for environmental valuation, because the environment has an infinite lifespan, and we humans, we have a very limited lifespan and an even shorter time perspective. Thì cái điều đó là vấn đề đó là môi trường thì nó cái tuổi thọ nó vô hạn, còn chúng ta thì cái tuổi thọ nó có hạn, đặc biệt là tuổi thọ của loài người rất là ngắn. So consequently, even very significant costs that are out 20 years, say, they tend not to be treated as seriously when compared with moderate costs or benefits now. We focus on the small costs now rather than the large costs later. Thì điều đó chúng ta biết là người ta nghĩ là mặc dù có 20 năm nữa, 20 năm tới thì cái chi phí nó rất là lớn, nhưng mà ta không quan tâm, ta quan tâm hiện tại hơn. And we can see this very clearly in the climate change debate, where the focus is all about all the short-term adjustments and costs on business and consumers and not facing up to the impacts that are 20 to 50 years out. Ta thấy rõ ràng đó là khi mà các cái tranh luận về biến đổi khí hậu hiện nay thì người ta chỉ tranh luận trong vòng 1-2 năm hoặc 5 năm cái business, cái nền kinh tế nó vận hành như thế nào, nhưng người ta không có quan tâm lắm về chuyện 20 năm, 30 năm nữa. The third problem is around property rights. Cái vấn đề thứ ba đó là vấn đề quyền sở hữu tài sản. Rightly or wrongly, existing industry structures were established on the basis of the right to degrade the environment. Thì có thể đúng hay sai, nhưng mà những ngành công nghiệp hiện tại, những ngành nghề hiện tại nó có thể là có cái quyền đó là tổn hại đến môi trường. So it might be unfair or might be seen to be unfair to charge someone now for a right that pre-existed. Có thể là không công bằng nếu chúng ta đánh phí cho một số người hiện tại. Okay. Other questions. User charging to reduce pollution impacts. I think that's exactly what we're saying. Is user charging can be done to do that. I guess the issue around financial capacity of farmers to pay. I would say that what it does is the imposition of the charge allows farmers to change their behaviour so that they can avoid the charge. Thì thật ra ta nói thì đánh thuế hoặc là bắt người ta chi trả đó, để mục tiêu để cho người ta giảm cái việc mà người ta phải làm chuyện đó, giống như giảm cái việc mà cái hành vi, thay đổi cái hành vi của họ. Ví dụ như họ phun thuốc nhiều quá thì mình bắt họ trả cái phí gây ô nhiễm thì họ mới phun ít lại. So if a conventional farmer faces a charge for polluting the environment,
they may well decide to become an organic farmer rather than pay that charge. Thì ví dụ như ông conventional farmer mà mình tra ông cái phí làm ô nhiễm vậy đó, thì ổng có thể là quay sang ổng làm organic, chứ ổng không tiếp tục ổng chịu chấp nhận là ổng trả cái phí tổn hại môi trường đó. Ổng chuyển đổi hành vi là ổng chuyển từ sản xuất hóa chất sang làm hữu cơ. In that way, the farmer hasn't got an increase in cost. We've effected an improvement to the environment, and the organic farming industry faces less distortions against its operation. Thì trong cái bối cảnh như thế thì cái ông mà làm hóa chất đó, ổng không có theo con đường hóa chất nữa, thì ổng sẽ tăng cường đầu tư hoặc là sang hữu cơ, thì nó làm cho cái thị trường nó không bị méo mó nữa. Okay, there was a related question about farmers not being fully aware of the impact on the environment or the environmental protection law. And I guess the main response to that is that the charge would convey that information. So the simple effect of putting the charge in place alerts them to the effect that they were having on the environment. Thì có những cái mà người nông dân chưa hiểu và nhận thức của họ về tác động của hóa chất đến môi trường cho dân, thì có thể dùng cái phương pháp là cảnh báo cái phí mà họ có thể làm ảnh hưởng đến môi trường. There was a question about emission mechanisms, hard to enforce, hard to collect fees. Yes, this is problematic. It's a big problem, particularly where producers are small, and the pollution is hard to measure. I guess the main issue here is that the policy has to be sensible, it has to be measurable, and it has to be enforced. Otherwise, there's no point doing it. I'm sorry, I lost because I just go out. That's okay. So the question was about emissions. Emission mechanisms are hard to enforce, or hard to collect fees, and I guess the answer to that was there's no point in having these mechanisms unless we can measure it, and unless we can enforce it, and unless it affects a behavioural change as well. Những câu hỏi liên quan đến rất khó để mà định giá hoặc là phạt hay là nhân dân, thì ông ta trả lời là điều quan trọng thì phải có cái thực thi, chứ còn nếu không thực thi thì hoặc là đánh giá đầy đủ chính xác thì mới thực thi, không thực thi thì cũng rất khó triển khai được. There was a very good question about the already collecting tax from chemical producers, and I think the implication of this is that you don't want to charge someone twice for the same thing. Thì anh ta nói là cái điều tốt đó là chính phủ đã lấy phí của những người sản xuất hóa chất rồi, thì không thể mà đánh thuế hoặc là phí lần hai lặp lại cho những người sử dụng hóa chất nữa. And that's absolutely true. We don't want to have too high a cost imposed, because that would reduce production to a different inefficient position. Thì điều đó đúng, tại vì không thể chúng ta khuyến khích mà đi đánh thuế hai lần, nó làm ảnh hưởng đến những cái lĩnh vực khác nhau. But we need to be clear about what the purposes of the different taxes are.
ultimately, we want very clear price signals that reflect the damage that's being done. Điều quan trọng chúng ta nên biết là mục tiêu của các loại thuế và cái giá trị số giá, một cái dấu hiệu giá cả. Someone mentioned that there was a lack of government strategic planning and enforcement. Một số người quan tâm đến chính phủ thiếu những cái thực thi cũng như những cái kế hoạch chiến lược, xây dựng kế hoạch chiến lược. And yes, that is often the case. And all we can do is encourage governments to do better. I guess that's really the whole point of this is what I'm highlighting is all the reasons why markets fail, and we can use these arguments to put your case to governments to say that they should be implementing some policy or intervention. Thì có một số quan tâm nói là đúng là một số cái chính sách nhà nước không có làm đúng hoặc là chưa làm đầy đủ, thì điều đó là chúng ta cần phải nhận diện ra các vấn đề và luôn luôn khuyến khích chính phủ để mà đưa ra những chính sách hoặc là thay đổi, cải thiện tốt hơn. And the last question I picked up was that these charges will add to the cost and price of products. Cái câu hỏi cuối cùng là ý ông nói là khi mà mình đánh thuế gì đó làm tăng cái giá của sản phẩm. And I guess the response to that is that's the whole point. We do want to change the relative price between products, and in particular, we want products that damage the environment to go up in price relative to the price of products that don't damage the environment. Chúng ta phải làm sao để cho cái giá tương đối, cái giá mà của cái mặt hàng mà làm ảnh hưởng môi trường đó, cái giá nó phải the price for the products that impact on the environment is higher than the price for the products have low impact on the environment. Is correct? Correct. Yes. Cái giá của sản phẩm mà có ảnh hưởng đến môi trường thì cái giá nó phải cao hơn cái giá của sản phẩm ít ảnh hưởng đến môi trường. So in the organic context, organic rice will stay the same price, but conventional rice would go up in price. Sorry again. No, that's okay. Okay. So just thinking about organics, in the case of organic rice, you would expect that because it doesn't impact the environment, its price would not change. But in the case of conventional rice, if we imposed environmental charges, its price would go up. So organic rice would be better off relative to conventional rice. Thì ví dụ như thế, nếu mà chúng ta làm hữu cơ thì cái môi trường nó không bị ảnh hưởng, cho nên cái giá nó tương đối là nó thấp so với cái giá của người làm hóa chất. That's all the questions I picked up. Đó là những câu hỏi mà ông ta đã trả lời cho chúng ta. Thì chúng ta chắc chuyển sang, hiện nay chúng ta còn khoảng 40 phút nữa, thì chúng ta chuyển sang cái phần cuối của bài hôm nay. We move to the last session for your presentation. Sure. Actually, I think there's two sections left. Yeah. Oh, 2 more sessions left. But this labeling one, I think we'll go through very quickly. Yeah. This one? I think the last section will be a little bit more interesting. Yeah. So economics and information. This is mostly about labeling, product labeling. So next slide. Cái phần thông tin về
thị trường, thông tin và cái kinh tế thì chủ yếu nói về cái gọi là nhãn mác đó quý vị. So there's two aspects to product labeling that's important from an economic perspective. The first is virtue signaling. So consumers gain confidence from the label. Hai cái yếu tố liên quan đến nhãn hiệu đó là thứ nhất, dạng gọi là những cái dấu hiệu thì cái người tiêu dùng chỉ ra cho người tiêu dùng là có những cái tự tin từ cái nhãn mác, ví dụ nhãn mác USDA hay là dân dân gì đó, làm cho người ta có sự tự tin. Rồi, yes. So the simple label, usually with a logo, it's symbolic of complex underlying information. Thì một cái dạng nhãn hiệu mà đơn giản nhất đó là một cái logo, mà cái logo đó nó chứa đầy đựng những cái thông tin đằng sau của nó, thông tin những về sản phẩm, thông tin rất đầy đủ, nhân dân. Product labeling also may provide a marketing advantage to the producer. Thì nhãn hiệu nó cũng giúp cho cái người sản xuất có những cái lợi ích, có những cái thuận lợi về marketing. Second aspect of labeling is enforcement. So it provides a point for audit by certifiers. Riêng trong cái ngành nông nghiệp hữu cơ thì các bạn thấy cái việc nhãn mác thì nó có lợi cho vấn đề thực thi. Ví dụ như nó tạo ra một cái, cung cấp một cái điểm để cho cái người audit, cái người mà thanh tra đó, bởi cái người mà chứng nhận. And it may also be enforced by the state under trade practices law. Hoặc là có thể thực thi bởi các chính quyền, các bang, những dưới các cái đạo luật về thương mại. So the point of labeling is that consumers should get confidence from the label existing, and the producers should get a marketing advantage from it. Cái nhãn hiệu thì nó giúp cho cái nhà sản xuất có những cái lợi ích thuận lợi hơn về mặt marketing. Ngược lại thì cái người tiêu dùng thì họ có cái niềm tin hơn về cái sản phẩm. Next slide. Okay, now the problem with labels is that there are way too many of them. What do you mean? The number of labels has exploded over the last 2 decades. Có rất nhiều cái nhãn hiệu mà đã được khai thác trong cái nhiều thập niên vừa qua. And about 15% of the labels are organic. Và có thể chúng ta thấy là có 15% cái nhãn hiệu là organic, là hữu cơ. Next slide. Too many labels may be counterproductive, so they might confuse the consumer. Nếu mà có nhiều nhãn hiệu quá cũng không có lợi, làm cho cái người tiêu dùng nó bối rối. They might be too hard to enforce. Và cũng rất khó khăn để cho chúng ta thực thi, kiểm tra cũng như thanh tra, audit, vân vân. Many of the new labels are in competition with organic labels. Và có nhiều cái label, có nhiều cái nhãn mác mới mà nó cạnh tranh với cái nhãn mác hữu cơ của chúng ta. So we see a wide range of environmentally sustainable labels which confuse the organic message. Chúng ta thấy có một số cái label mà cái nhãn mác mà về sinh thái đó, nó làm cho
người ta bối rối về cái nhãn mác hữu cơ. And consumer confusion about the labels may lead to a loss of confidence in the label. Và cũng có cái sự bối rối của người tiêu dùng về những cái nhãn mác có thể dẫn đến sự giảm đi cái tính mà là không biết dùng từ gì phù hợp, credibility ở trên cái nhãn hiệu, giống như cái tôi không nhớ rồi. Now, Kian, okay. There's a lot of detail in the next couple of slides. I'm thinking we just skip over this. Is everyone getting a copy of the slides? Yeah. I post in the website, on the website. So I think we might just skip over these effects, and they can go through those. But it just provides more detail on what I just said. Yeah. Okay, I think we go to next session, and then we end up with discussion in the last one. Is that okay? Okay. Everyone's doing well, holding in, I think. Yeah. Okay. Now we okay. Economics of organic farming. Next slide. Chúng ta sẽ nghe được cái phần trình bày cuối của hôm nay, đó là cái vấn đề kinh tế của canh tác hữu cơ. Okay, so first issue is around the profitability of organic farming, and profitability is affected by the price received, the yield, the farm yield, seasonal risks, financial risks, conversion costs, and other costs. These are the aspects of profitability we're going to talk a bit about. Cái này chúng ta đang nghe về cái lợi ích như lợi nhuận của việc canh tác hữu cơ. Thì cái lợi nhuận của việc canh tác hữu cơ thì nó thường bị ảnh hưởng bởi, thứ nhất, cái giá bán mà người nông dân nhận được, cái năng suất của sản phẩm mà cây trồng vật nuôi họ làm ra, hoặc là những rủi ro theo mùa, những rủi ro về mùa cũng như thời tiết, khí hậu thay đổi, những rủi ro về tài chính, đặc biệt là cái chi phí của quá trình chuyển đổi, và tất cả những cái chi phí khác có thể. We often see organic products receive a price premium. A price premium is the difference paid between an organic product and a similar conventional product. Thì các bạn thấy khi làm nông nghiệp hữu cơ thì thường chúng ta thấy cái sự khác biệt về giá, đó là giá chênh lệch giữa cái cùng một loại sản làm hữu cơ với vô cơ, thì cái giá nó khác biệt. Cái giá cao hơn của hữu cơ đó là cái sự chênh lệch về giá mà người nông dân nhận được. The premium reflects the perceived benefits to the buyer of the organic farming practices. Thì cái chênh lệch giá này nó cho thấy cái lợi ích, và lợi ích là lợi ích thì cái người mà mua đó họ mua về nông sản hữu cơ đó, thì đó là họ thấy tôi mua cái hàng hữu cơ này cao hơn cái hàng vô cơ bao nhiêu giá, đó là cái lợi ích mà cái người buyer, người mua đó có thể nhận được. The premium compensates the farmer for the lower yields or the increased cost of production from farming organically. Thì cái sự chênh lệch giá này đó cho nó bù đắp lại những cái gì mà người nông dân họ canh tác hữu cơ, bởi vì năng suất có thể giảm hoặc là chi phí sản xuất có thể tăng lên. The
price premiums vary between commodities. Some products have no premium, and some have premiums where the prices are up to 3 times higher. Thì các bạn thấy cái chênh lệch giá này nó thay đổi tùy theo cái hàng hóa khác nhau. Ví dụ một số loại hàng hóa thì cái chênh lệch giá này giữa conventional với organic nó không có, nó bằng nhau. Thì cho nên cái chênh lệch giá này nó bằng không. Còn tuy nhiên một số loại sản phẩm thì cái sự chênh lệch giá này nó có thể tăng đến khác nhau tới 300% cao hơn so với hàng hóa nông nghiệp hữu cơ, so với cái hàng hóa chất, hàng conventional. And of course, higher prices result in better profitability. Thì có thể nói là khi giá cao thì có thể phản ánh được cái lợi ích, lợi nhuận tốt hơn. Okay, farm yields. Yields per hectare are often lower on organic farms. Thì nói về năng suất thì trên đơn vị hecta thì thường là nó thấp hơn. But it varies a lot. So broadacre crops can be less than half of the yield, whereas vegetables may not be lower at all. Thì cái này nó cũng thay đổi tùy theo cây trồng. Ví dụ như một số cây trồng có thể là năng suất nó bằng phân nửa và ít hơn nữa. Tuy nhiên đối với rau củ thì nó có thể không có thấp hơn so với hàng organic, hàng conventional. The farm yields can also depend on the crop, the region, the experience of the farmer, biomass of the soil, crop rotation techniques and access to organic fertilizer. Thì khi chúng ta so sánh năng suất thì năng suất nó cũng phụ thuộc vào những cái loại cây trồng, cũng như ở những vùng khác nhau, hoặc là nó phụ thuộc vào kinh nghiệm của người nông dân, cái sinh khối cũng như cái hàm lượng khoáng chất ở trong đất, các kỹ năng mà luân chuyển gọi là cây trồng, hoặc là cái khả năng tiếp cận vào cái nguồn phân hữu cơ. Đó là những cái đó nó cũng làm cho cái năng suất của việc canh tác hữu cơ nó rất là khác nhau tùy những yếu tố này. So where yields are lower, this increases the cost of production per unit of output and consequently reduces profitability. Thì khi các bạn thấy thì cái năng suất thấp giảm thì nó làm cho chi phí sản xuất trên một cái đơn vị sản phẩm nó tăng, thì có nghĩa là lợi nhuận của người nông dân có thể giảm. Okay, next slide. Seasonal risk. So farming is affected to a large degree by weather. Thì các vấn đề rủi ro về thời vụ thì canh tác thì thường ảnh hưởng bởi những cái thời tiết mức độ khác nhau. Organic farming can sometimes improve yields relative to conventional farming. Thì trong một trường hợp nào đó thì hoàn cảnh nào đó thì bối cảnh nào đó thì cái canh tác theo nông nghiệp hữu cơ đó cũng có thể cải thiện được năng suất so với canh tác theo hóa chất conventional. So, for example, sometimes organically grown crops are more tolerant to frost or lower rainfall. Ví dụ như một số cây trồng canh tác theo hữu cơ đó thì có thể là nó có thể thích ứng hoặc là nó chống chịu tốt với cái sương mù, hay là những cái khi mà điều kiện lượng mưa thấp thì họ canh tác hữu cơ thì lại nó phù hợp, nên nó thích ứng được tốt. So it's possible that organic farming can involve lower risk over time, over many years. Cũng có thể nói rằng khi mà canh tác theo hữu cơ thì có thể là
giảm cái rủi ro nó thấp hơn so với canh tác hóa chất. Okay, next slide. Financial risk. Thì cái này chúng ta thấy là cái rủi ro về tài chính. So farmers consider financial risk implicitly or explicitly when they make their production decisions. Thì nông dân có thể quan tâm đến cái rủi ro về tài chính theo một gọi là tương đối hoặc tuyệt đối thì khi họ ra quyết định sản xuất. Organic farming methods usually have lower input costs, not always, but often. So, for example, there's no payments for pesticides or herbicides or industrial fertilizers. Thì thường thì khi mà canh tác theo hữu cơ đó thì nó có cái chi phí đó thấp, bởi vì không có trả cho thuốc trừ sâu như thuốc gọi là trừ cỏ hoặc là các loại phân bón hóa chất. Of course, sometimes the costs can be higher as well. So sometimes organic input costs are higher per unit price, but they're using less volume of it. Bởi vì xong đôi lúc là cái nông dân mà mình làm phương pháp hữu cơ nó cũng có thể là chi phí nó cao hơn. So the lower input costs overall reduces the financing cost. Thì khi mà cái chi phí mà sản xuất mà nó thấp thì nó làm giảm rủi ro về tài chính. So compared with many organic farmers, conventional farmers bear very significant upfront costs, which are a significant financial risk if the crop ultimately fails. So sánh với người nông dân hữu cơ thì người nông dân làm conventional như hóa chất đó, họ chịu nhiều cái chi phí đầu vào đáng kể, ví dụ như phân bón, thuốc vân vân, thì nó làm cho cái rủi ro nó tăng nếu mà cái mùa vụ nó bị thất bại. So higher financial risk of conventional means that sometimes it can be riskier to be a conventional farmer than an organic farmer. You mean the conventional farmer have more financial risk? The conventional farmer may have more risk than an organic farmer. Okay. Đặc biệt là cái người làm hóa chất thì thường họ có chịu nhiều rủi ro về cái tài chính hơn là người làm canh tác hữu cơ. Đó là cái thông điệp mà ta muốn nhấn mạnh ở đây. Okay, next slide. It's about conversion costs. Thì cái slide này chúng ta cho biết về các cái chi phí chuyển đổi, trong quá trình chuyển đổi khi làm canh tác hữu cơ đó. So conversion periods to be an organic farmer can be 2 to 5 years long. Thì cái giai đoạn chuyển đổi nó có thể tới 2 đến 5 năm. During this period, the farmer bears all of the costs of organic farming, especially the lower yields, and they can't sell the... Oh, go on. Yes, trong giai đoạn này thì chúng ta thấy đó, thì đặc biệt là cái năng suất thấp nó cũng là một cái cost đó, cái chi phí cho nhà sản xuất. But they can't sell the products as organic produce, and so they receive no price premium to compensate them. Đặc biệt là họ không thể bán cái giá như là hữu cơ, cho nên là họ không thể nhận được cái giá chênh lệch. This results in a significant upfront cost, which reduces the farm's long-run profitability. Thì đây có thể là chi phí ban đầu mà nó làm giảm cái tính gọi là lợi ích, gọi là lợi nhuận của nông trại trong thời gian dài. And it's a major barrier to converting to organic. Nó là một cái cản trở rất lớn để nhà nông quyết định chuyển đổi sang hữu cơ. Okay, next slide. Other costs. Labour costs tend to be much higher in organic farming because activities like pest and weed management are more labour intensive.
Chi phí thì chúng ta thấy là chi phí cho canh tác hữu cơ thường cao hơn, bởi vì những hoạt động như là quản lý cỏ dại hoặc là dịch bệnh đó thường là sử dụng lao động rất là nhiều. There are also additional costs in being certified organic. Đồng thời cũng có thêm những chi phí phát sinh như là chi phí để được chứng nhận hữu cơ. And in fact, I think some of the other sessions are going to cover PGS type schemes which seek to reduce these costs. Thì anh Tony cũng có giới thiệu là có những session trong training chúng ta có đưa chương trình PGS, thì đó là cũng một trong những cái cách mà để giảm chi phí chứng nhận. But even so, these increased costs are often much lower than the increased input costs of conventional farming. Tuy nhiên thì tất cả những chi phí mà cho canh tác hữu cơ được nêu ở đây đó là thường thấp hơn rất nhiều so với những chi phí đầu vào mà tăng thêm bởi việc canh tác hóa chất. So overall, what we tend to see is that price premiums and reduced costs tend to offset the lower yields and any increased costs. Thì chúng ta thấy cuối cùng là có hai cái điểm thế này. Sorry. You're struggling there with something? Yeah. Can you repeat? So we've got two offsetting effects. Price premiums and reduced costs are offset by lower yields and any increased costs. Ok, thì ở đây có hai cái vấn đề là giảm cái chi phí cũng như là cái giá mà trên lệch đó, là hai cái yếu tố này nó làm bù lại những cái gì mà năng suất nó giảm, cũng như bù lại những cái chi phí nó tăng lên khi làm canh tác hữu cơ. So overall, profit tends to be similar between conventional and organic farming if you look at profit over the long run. Nếu nhìn chung thì có thể chúng ta thấy lợi nhuận giữa canh tác hữu cơ và canh tác hóa chất thì nó cũng như nhau trong cái chặng đường dài. But the risks in organic farming may actually be lower. Nhưng mà cái rủi ro cho cái ngành canh tác hữu cơ thì nó có thể thấp hơn canh tác theo kiểu hóa chất. Okay, next slide. Okay, next already. Okay. But profit is not the only motivation for farming organically. Tuy nhiên thì chúng ta thấy là lợi nhuận nó không phải là một cái động lực chính, không phải là một cái động lực duy nhất cho việc là canh tác theo hữu cơ. So we see many motivations. In fact, profit is often quite low down the list. In Australia, where we ask farmers this, overwhelmingly they say their motivation is around environmental issues. But I don't know if you want to go through some of those other dot points, Ken. Yep. Thì các bạn thấy đó, thì khi mà anh Tony hỏi nông dân Úc á, thì những cái động lực nào giúp người ta chuyển đổi sang hữu cơ thì người ta liệt kê ra 8 cái một cái thế này, 8 cái động lực như về mục tiêu về cải thiện môi trường, hoặc là những cái yếu tố liên quan đến sức khỏe, hoặc là gọi là cách sống, hoặc là tính bền vững về kinh doanh trong thời gian dài, những yếu tố như là phúc lợi xã hội, phúc lợi động vật, rồi lịch sử của gia đình, những yếu tố liên quan đến giá trị đạo đức, và những cái cuối cùng đó là cái cách canh tác của họ được tốt hơn. Đó là những cái mà người nông dân Úc họ quan tâm.
để động lực cho họ làm hữu cơ. And I guess the final point here is that overall we find that organic farmers generally have high levels of satisfaction. Thì cuối cùng thì chúng ta thấy là người nông dân hữu cơ đó, nhìn chung là họ có cái sự hài lòng nó cao hơn về đời của họ cũng như về việc họ làm ăn. Okay, so I think we're traveling pretty well, Ken. Yeah, thank you. We haven't gone over. We still have 20 minutes for discussion. I think we will have 10 minutes for questions, and then we go back in 10 minutes for you to respond. Okay. Yes. Okay, Thái ơi, Thái chuyển sang câu hỏi số 3 để cho các bạn thảo luận. Sau đó chúng ta 10 phút đi, còn 10 phút cuối cùng chúng ta để cho Tony sẽ trả lời những cái thảo luận như vừa rồi. Xin mời bạn. Dạ. Xin mời chỗ ban tổ chức share cái màn hình cũng như là cái đường link Padlet cho quý anh chị để mình có thể là trả lời câu hỏi. Đồng thời cũng rất là có thể là cái câu hỏi số 3 mình cũng có thể khuyến khích các anh chị có thể là ai có thể có ý kiến mình phát biểu, mình chia sẻ luôn, cứ có thể là mở mic để đặt hỏi câu hỏi luôn. Thì mình vừa kết hợp, tức là vừa có phát biểu ý kiến và một số anh chị khác thì mình có thể dùng Padlet để mình đánh cái phản hồi ý kiến của mình vào đây. Không biết có anh chị nào mình có ý kiến để chia sẻ cùng với tất cả mọi người cũng như là giảng viên ở đây không ạ? Mình có thể mở mic. Ban tổ chức có thể là điều chỉnh lại cái mic âm thanh cho học viên nhé. Câu hỏi là làm sao để đo lường những cái gì giống như môi trường đó. Dạ. Làm thế nào để đo lường được chi phí về môi trường, một cái ví dụ cụ thể. Có anh chị nào muốn có phát biểu ý kiến không ạ? Xin mời ạ. Thấy từ đầu buổi tới giờ mình im ắng quá, do đó là không biết là có anh chị nào mình muốn chia sẻ cùng với mọi người ở đây mà mình có thể mở mic nhé. Bữa nay thì nói chung mình im mà mình trả lời, đâu nay không ai nói chuyện hết. lâu đổi cách, bữa ông thầy ông hỏi chứ không phải ban tổ chức nha quý vị thông cảm. Dạ, thì có một số buổi mình cũng sẽ thay đổi cái phương pháp để mà thảo luận nhóm đó quý anh chị. Cái được không ạ? Cho nó có tiếng được không ạ? Dạ đúng rồi, xin mời, mừng quá. Xin mời chị. Vâng, xin chào, rất là cảm ơn thầy Tony hôm nay. Thực ra thì một cái bài của thầy nó quá là cặn kẽ và bản chất để có hiểu là tại sao chúng ta có thể chuyển sang canh tác nông nghiệp hữu cơ. Tôi đã làm với các cái nhóm nông dân ở 4 tỉnh. Thì trước khi chúng tôi muốn chuyển các bạn đi đào tạo các bạn sang làm hữu cơ ấy, thì chúng tôi có làm một cái test đất và nước của 12 xã làm hữu cơ. Thì có một điều nhận ra là một số xã ở Sơn La ấy, thì các bạn cái tiêu chí về đồng ấy, ở trong đất nó rất là cao. Và đến khi mà chúng tôi nhận được những cái thông số đấy thì các bạn đi thảo luận ngay trong nhóm, thì các bạn đã nhận ra là nếu bây giờ cứ sử dụng hóa chất nhiều quá và thuốc diệt cỏ nhiều quá thì cái lượng mà dư tồn cái hóa chất ở trong đất nó rất là còn nhiều. Và điều đó thì khi bắt đầu vào học hữu cơ ấy, thì các bạn ấy cũng sợ lắm, các bạn bảo nhiều nguyên tắc nó này khó lắm. Nhưng mà cứ dần dần các bạn đi hiểu về vấn đề kinh tế thế nào, rồi xã hội đối với môi trường ra làm sao, thì tôi thấy là các bạn đúng là động lực là chuyển sang hữu cơ là vì các bạn muốn làm cho cái môi trường và sức khỏe con người nó khỏe mạnh và có những sản phẩm nó tốt hơn phục vụ ra môi trường.
Và đấy là cái câu chuyện mà tôi nghĩ là muốn đo đếm được thế nào ấy, thì nó không những chỉ có lý thuyết mà chúng ta có những cái bài học thực hành như hôm nay. Và khi chúng ta về làm với các farm thì chúng ta cũng thấy rằng là có những cái thông số về mặt kỹ thuật của đất, của nước, của môi trường ở đó, cũng là một trong những cái để cho người ta thấy rằng cái sự tác hại thế nào trong sản xuất nông nghiệp hóa chất. Cảm ơn thầy ạ. Hôm nay thầy rất hay quá. Mặc dù là bận nhưng mà vẫn cứ phải vừa nghe vừa chép đây ạ. Cảm ơn chị Yvonne. Chị giúp chị nói tiếng Anh cho thầy luôn đi chị. Em bữa nay tới giờ phút này em cũng đuối lắm rồi. Thank you very much, Dr. Tony. I think your presentation and your lecture is so useful for me. Despite I work for farmer organization more than 30 years, I learned a lot from farmer. But today I so deeply understand what we can talk with farmer and how organic farming can contribute to the economic, environment, and sustainability. So thank you so much for your presentation and sharing. And for the effect on the environment, I have the one experience on case study. Before we work with the farmer in 4 provinces in Vietnam, I would like to train farmer how they understand about what is the organic and how they can move more to the organic farming. But and so thinking how we can persuade them, and I decided to talk with them, and we took water and soil, and we test those soil and water, and based on that we get the feedback from laboratory result of examination of soil and of water. And in Sơn La province, they get some very high contaminations in the soil because they use so much chemical and some drug. This is why it's the effect to their soil. And based on that, we discussed among our farmers. And many people recognize that if they still use so much chemical and fertilizer in their soil, their field will be become worse and not good enough for productions. This is why I think it's very important when we work with farmers, we can educate and train farmers well, understand what is the effect from the chemical farming and organic farming as today you train us. Thank you very much. Thank you. Can I respond to that, Kian, first? Thank you. Absolutely. I think on the first issue of contamination, what we see is we see consumers and we see export markets in particular becoming a lot more sensitive to the issue of residues, and residue testing becoming a lot more sensitive and a key part of particularly import processes. So we see the European Union becoming very sensitive about chemical residues, and parts of Asia as well, very sensitive about residues. So I think smart farmers are starting to realise that they're going to be in trouble if they keep going the way they're going. Somehow or other, they need to get those chemical residues under control if they want to maintain their access to export markets. Đầu tiên Tony có nói là cái hiện nay cái việc dư lượng thuốc trừ sâu hoặc là hóa chất đó là cái điều rất là nhạy cảm đối với các quốc gia nhập khẩu, cũng như ở châu Âu hoặc là phần nào của Á Châu. Thì cho nên những người nông dân mà smart á, những người nông dân mà khôn á, thông minh á,
thì họ sẽ tìm cách họ làm giảm cái mức dư lượng cho phép, cho nên họ cần test cái mức dư lượng cho phép trong sản phẩm để họ làm sao họ duy trì cái long term business của họ. Yes, next. And I think the second point, one of the things that we're seeing is a decline in the long-term productivity of agriculture. Thì cái điểm thứ hai ông ta cho rằng là cái sự suy giảm về cái sức sản xuất của nông nghiệp trong thời gian dài. And what seems to be happening here is that the effectiveness of chemicals is reducing, so that industrial farming is adding more and more chemicals to counteract the decline in productivity. Thì điều ông ta thấy ở Úc này, ví dụ như là cái hiệu quả của thuốc nó càng ngày nó càng giảm, cho nên người nông dân phải sử dụng nhiều thuốc nữa, nhiều hóa chất nữa để duy trì cái sức sản xuất của họ, làm cho chi phí tăng lên. That is not sustainable. You cannot just keep increasing the amount of chemicals you're using in farming. Điều đó ông ta cho rằng điều đó là không bền vững. Chúng ta không thể nào mà cứ đưa càng nhiều hóa chất vào đồng ruộng được. And it's counterintuitive. You don't counteract a reduction in productivity in response to chemicals by putting more chemicals. It just doesn't work. Khi mà điều đó chúng ta thấy là để duy trì cái độ sức sản xuất của ngành nông nghiệp mà cứ tăng cường cái hóa chất hoài thì điều đó không hợp lý. So we see some smart conventional farmers are actually becoming quite aware of this, and we can see them starting to adopt organic techniques. Dạ, chúng ta thấy là cũng có bắt đầu nhiều nông dân conventional đã nhận ra điều này và họ bắt đầu chuyển đổi sang làm hữu cơ. And we can also see many of the policies that governments are putting in response to environmental and climate issues are also exactly the sorts of things that organic farmers do. Thì chúng ta thấy cũng có rất nhiều chính phủ như cơ quan nhà nước đã dùng các chính sách đến môi trường hay là khí hậu, thì điều đó cũng giống như những gì mà những người nông dân làm hữu cơ đang làm. So there's reason for optimism, and we can see areas like the European Union adopting a 25% organic target for their own agricultural production. Thì chúng ta thấy những cái theo trường phái tối ưu á, thì châu Âu đã đưa ra cái chính sách là phải đảm bảo gọi là 25% cái sản phẩm nông nghiệp của họ là hữu cơ. I can see that we are on the beginning of a trend towards more sustainable farming, and in 50 years' time, industrial farming will be passé. Passé no longer. Ông có thể cho rằng là chúng ta đang giai đoạn đầu, nông nghiệp hữu cơ chúng ta đang giai đoạn đầu của sự chuyển đổi, là những dấu hiệu cho thấy là trong 50 năm nữa thì nông nghiệp hóa chất sẽ biến mất, không còn nữa. Trong 50 năm nữa chúng ta cố gắng sống đến 50 năm nữa để hoàn toàn organic. Okay. Yes, next. Okay, so there's a good question there on environmental values. In fact, two questions. Sharing the studies. So let me talk a little bit about measuring the environment. Để anh ta chia sẻ một số cái cách để đo lường cái giá trị của môi trường. So over the last 20 years or so, a branch of economics called environmental economics has
become quite sophisticated. Thì trong cái 20 năm vừa qua thì cái trường phái mà kinh tế môi trường đó đẻ ra một cái số mà phương pháp gọi là rất là phức tạp. And it's based on the concept, well, two concepts. Firstly, the ecosystem services framework that I provided earlier. Thì họ đẻ ra hai cái khái niệm. Khái niệm đầu tiên là khái niệm dịch vụ hệ sinh thái mà Anthony có trình bày trong cái slide. And secondly, on something that is referred to as the total, measuring the total economic value. Thì cái trường phái thứ hai thì họ đo lường các tổng cái giá trị kinh tế môi trường tổng thể cho cái giá trị của môi trường. In a nutshell, total economic value considers the use value of removing resources or using ecosystem services. Do you want me to repeat? Trong tổng cái phương pháp mà tính toán, phương pháp mà total value đó, phương pháp tổng cái giá trị đó, thì họ chia ra use value là giá trị sử dụng, như cái giá trị mà chúng ta sử dụng cái tài nguyên. The second part of total economic value is the non-use values. That's the value to humans just knowing that something exists. Cái giá trị thứ hai đó là giá trị chưa sử dụng, mà giá trị đó là nó tồn tại trong xã hội nhưng chúng ta chưa có khai thác nó hoặc là chưa biết gì đó. And the third type of value is something called an option value, which is the value we get from preserving the environment for some unknown use in the future. Thì cái loại mà giá trị mà thứ nhất mà chúng ta nói use value đó là có thể là option, những giá trị tùy chọn. Option value đó giá trị tùy chọn, có thể chúng ta sử dụng hôm nay hoặc là chúng ta để lại cho tương lai, ví dụ như khai thác than đá hay là khai thác dầu, bữa nay mình không xài, mình để lại cho tương lai. But valuing the environment is difficult and it's quite controversial. Tuy nhiên là để lượng giá cái giá trị của môi trường thì nó cũng khó và nó rất là mang tính chất là tranh luận, cũng như rất là hóc búa, cũng như không phải là dễ được chấp nhận. And it's also a very human-centric view of the value of the environment. Và cũng như là những giá trị đó mà do con người họ định ra về cái môi trường. So, for example, it says nothing about the value that other species may place on the environment, just humans. Sorry, can you repeat that? So for example, this method says nothing about the value that other species get for them from the environment. So, for example, tigers, it doesn't measure the value to tigers of the environment. Cũng như chúng ta, tất cả giá trị chúng ta không có thể đo lường giá trị của cái loài nào đó trong cái môi trường. But if you want to take the details, Kian, I'm happy to provide some references to that, and they can study it in a bit more detail. Vậy thì ông ta có thể chia sẻ các cái tài liệu tham khảo để nếu mà chúng ta có coi, thì thật ra cái môn kinh tế môi trường này nó cũng phổ biến khá lâu các bạn. Tuy nhiên thì như ông nói đó, thì kinh tế môi trường để lượng giá tài nguyên nó cũng thuộc rất là hóc búa, rất là controversial, rất là khó được chấp thuận khi mà chúng ta tranh luận. Đó là cũng vấn đề. Yeah. Now, have we got any other questions? Các bạn có câu hỏi gì không ạ? Dạ, hiện tại thì có một số anh chị đã trả lời cái câu hỏi trên Padlet, tuy nhiên cũng có khung chat có hai cái câu hỏi này
cũng rất là chi tiết. Không biết có thể là chuyển cho ông Tony, ông có thể đọc trên khung chat cũng có câu hỏi của chị Hồ Thị Thòn. Là phải câu hỏi như bạn chia sẻ không? Có câu đó không? Cái câu nào? Ở trên khung chat đó thầy, nó có hai câu khung hỏi bằng tiếng Anh sẵn luôn, có thể nói ông đọc. Tony, the question in the chat box. The environmental costs are part of the product cost. You can read it, but who evaluate by what methods? What is the solution to encourage and reward? These things are still difficult in Vietnam. And I also want to ask Mr. Tony that, is there any evaluation methods and is there any research done in the world so that we can apply in the case of Vietnam? And the second question you share, is important to only access the values of the environment, and the next generation will develop better. So has there been any research or assessment on environmental value? Would you please share those studies and how we assess this study? So yes, absolutely. In fact, there's a whole economic discipline called environmental economics. So I can try to put together some overviews of that. Yeah. The measurement is hard. One of the last jobs I did when I was in the government was to do a cost-benefit analysis of taking water off farmers and giving it to the environment in the Murray-Darling Basin. Thì ông nói này, ông có thể chia sẻ toàn bộ những cái, có thể review hoặc là chia sẻ là toàn bộ cái này là một lĩnh vực kinh tế môi trường rất là rộng lớn. Thì một trong những việc mà ông làm khi ông làm cho chính phủ đó, ông làm vị trí rất là lớn trong chính quyền Canberra. Thì ông đánh giá cái việc mà đưa cái môi trường cho cái dòng sông Murray-Darling ở Úc á. Giống như ở đây thì that's the research you don't see to evaluate environment or the water issue for Murray-Darling. Which one? That's right, cost-benefit analysis. So it's got similar problems to the Mekong in terms of interjurisdictional type issues, probably worse with the Mekong, but because they're different countries rather than different states, but our states are very parochial. Ông cũng đánh giá cái chi phí lợi ích và chi phí của cái việc sử dụng nước ở cái dòng sông Murray-Darling ở Úc, nó cũng tương tự như sông Mekong. But the costs to the farmer of taking the water away and therefore reducing crop production was relatively easy to calculate. Ví dụ như chi phí mà của người nông dân lấy nước từ con sông, cũng như chi phí mà cái sản lượng lương thực hay sản lượng hoa màu cây trồng của họ mất đi, thì những cái chi phí đó cũng có thể rất là dễ đánh giá. The environmental benefits of giving that water to the environment to use are very hard to calculate. Nhưng chi phí lợi nhuận về lợi ích về môi trường mà việc mình lấy nước mình cho trồng trọt thì dễ tính, nhưng mà lấy nước để cho môi trường á, đưa ra môi trường thì rất là khó tính. We use the ecosystem services approach to try to make sure that we captured all of the different benefits to the environment.
Thì ông nói là nhóm ông thì sử dụng cái phương pháp mà ecosystem services, là phương pháp mà dịch vụ hệ sinh thái đó, để cố gắng đo lường tất cả những cái lợi ích kinh tế, tất cả những lợi ích mà môi trường mang lại. Đó là những cách mà người ta làm. Now, while it's hard to measure them and it's hard to add them all together, we could determine that the benefits were huge, and particularly huge in relation to the costs. Thì rất là khó để tính nó, mà đồng thời rất khó để cộng chúng lại nhau. Thì tuy nhiên thì người ta cũng có thể đưa ra một cái ước lượng như thế này, là cái lợi ích của nó rất là lớn so với những chi phí mà bỏ ra. I think Vietnam and particularly the Mekong countries are quite well across the environmental costs and benefits in respect of water sharing arrangements there. Ông nghĩ là các nước vùng Mekong thì cũng có rất nhiều cái lợi ích về môi trường, nếu mà cái việc dòng sông Mekong chia sẻ các nguồn nước ở các vùng Mekong. That's not to say that it's easy to resolve. So all of these water basins are very difficult politically. The economics can help, but ultimately it's a very political exercise. Thì các bạn biết đó là một cái việc làm rất là mang tính chất chính trị, chứ còn kinh tế thì có thể giúp tính toán, chứ còn việc làm mà để chia sẻ các nguồn nước giữa các lưu vực sông, hoặc là ở Úc cũng vậy. Cuối tháng kiếm đứa này gì? Cũng như ở Maryland, việc chia sẻ các nguồn nước cũng đó là vấn đề chính trị rất là lớn, không phải chỉ là vấn đề kinh tế. There was another question about evaluation. Policy evaluation is so important, and unfortunately our governments tend not to like doing it anymore. So it's sort of left up to academics to do policy evaluation. So I think I just agree with the sentiment of that question and say yes, we need to do more policy evaluation. Thì ta nói thì các cái lượng hóa cái chính sách thì nó cũng rất là quan trọng. Tuy nhiên các chính phủ thì không có muốn làm nữa. Mặc dù các nhà khoa học, học thuật thì lượng hóa các chính sách, nhưng mà chính phủ thì không có muốn làm. Về mặt phương án, về mặt ông Tony thì ông nghĩ là chúng ta cần nên làm nhiều hơn nữa. Have I missed any questions, Kian? I think lots of questions here, but that's all the things you capture, the key things. But look, I think if there are burning questions, by all means send them through to me, and I'll try to provide a response. We will synthesize and collect all questions and send you the list. If the question you are not covered, yes, and then hopefully you respond, and then we share with them. Yep. Okay, very good. Any question? Có những câu hỏi nào từ các bạn tham gia khóa học nữa mà trước khi mình cảm ơn và chia tay với ông thầy? Any question to Tony before we say bye bye and thank you, Tony, for your great presentation. It's okay. I'm impressed. I'm impressed that everyone survived, because it can be pretty dull sometimes. So I hope they found it useful. Ông rất ấn tượng là các bạn sống sót trong lớp học. We still have 170 participants. Yes, I can say that I'm sorry. Sometimes
I missed translate some technical language, but luckily when I did my master course, I did environmental economist by Jeff Bennett. You know Jeff Bennett. I know Jeff. I know Jeff very well. Yep. Yeah, and I did my master thesis about cost and benefits of dike construction in An Giang province, and I know some term, and that's why I can translate a little bit about environmental economics and some economic term, but still good to good to learn lots of issues related to organic farmers and in terms of economics and policy aspect, where and when and how the government should sit in to intervene policy. That is very important point for us. I think the key point is that there are lots of arguments that we can put to government. You just need to know the arguments, and it's very hard to argue against them. So we just need to put them up. Ông nói thì cái điều rất là chủ yếu đó, làm sao mình biết để mình tranh luận, cũng như mình negotiate, đàm phán với nhà nước cũng như chính phủ để họ thay đổi hoặc là họ có những chính sách thúc đẩy phát triển nông nghiệp hữu cơ. Okay, thank you so much, and time run out 10 minutes. I appreciate your time and resource, and nearly end of the year, nearly Christmas, but you still have time with us. Thank you so much. Yeah, it's been a pleasure. Yeah. Okay. Cheers, Ken. Thank you. Okay. Yes, bye. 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 Yeah. Xin chào các bạn. Xin rất là cảm ơn các anh chị đã tham dự đến thời điểm này. Chúng ta xin kết thúc cái buổi hôm nay và hẹn gặp lại các anh chị vào 15 giờ ngày 12 tây tháng 11 với bài giảng số 6, các chính sách tiêu chuẩn quy hoạch nông nghiệp hữu cơ ở Việt Nam và vai trò của Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam và các thành viên, nhà sản xuất, tổ chức nông dân và các cái tác nhân khác trong việc phát triển nông nghiệp hữu cơ ở Việt Nam, những thuận lợi và thách thức, do báo cáo viên ông Phạm Văn Duy và tiến sĩ Hà Phúc Minh. Rồi xin hẹn gặp lại các anh chị vào buổi tới 12 tây tháng 11. Xin kính chào. Chào ban tổ chức, chào thầy. Thì anh Duy là phó cục chế biến thị trường nông sản của Bộ Nông nghiệp. Thì tiến sĩ Hà Phúc Mịch là chủ tịch Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam. Thì hai bài này thì sẽ đi sâu về khía cạnh tiêu chuẩn, rồi chính sách liên quan đến những cái vấn đề nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam. Thì các bạn sẽ nghe rõ hơn có dịp trong cái buổi thứ 6. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào thầy ạ. Chào thầy ạ. Xin chào các anh chị. Bye bye. Dạ, xin chào thầy ạ.